Shit. Lín mẹ ấy nhở.
chưa? Alo. Alo. Ủa chơi anh em ơi. Yo. My man, ổn chưa? Có nghe tiếng không? Oh. Oh shit, nghe. Nghe rồi. Ok. Tôi cũng nghe được rồi, tôi đang bật ở trên máy mà. Đó. Tôi thấy là tôi thấy là có một vài cái khá là mới. Moderator minimize, first time chatter default, mention default. Ok. Tôi cần anh em là thử mention tôi xem nào, thử kiểu a cộng ấy, a cộng xong rồi có tên tôi ấy đấy, hay là hoàn à. Chưa chắc cái này thì khó lắm đấy. Ok, nó hiện rồi. Ok đấy. First time chat có một cái là default, một cái là moderator. Subscriber tiếp để sau đi. Ok, đêm hôm qua xử con chuột lùn cắn tay rồi. Damn, chúc mừng. Oh no. Ôi không, từ có gì đấy không ổn nhá. Chỉ hiểu sao cái Sami Co của tôi không hoạt động nhỉ? Man, come on. Như do vừa nãy là tôi bật nhiều thứ quá hay sao đấy. À đúng rồi, cộng với việc là tôi đang mở cái emulator nữa. Đây này, tôi đang chơi Punishing Grey Raven đây này. Bảo sao? Đây này. Đấy, đang mở cái này, vãi lồn đi cơ ấy. Lờ mau. Ô cái gì đấy? Street Rebellion. Nani? Check xem là cái event này là gì đã. What's this? Uvu, what's this? À đây. Cái này là nhựa hàng ngày đó. Còn cái này là là skin nữa. Tôi nhớ là có một cái gì cho thử. À đây. Đấy. Đâu đấy chứ. Đây, đúng rồi. God damn. God damn. Cắn gì ấy? May là cắn tay, chứ cắn tay thì tôi cosplay Doraemon. Damn. Không dính cái gì nguy hiểm là ngon rồi. Cộng thêm combo sửa được con tí nữa. Gì đây? Ô. Ây yo, chill. Tại sao trong này nó không support tay cầm nhỉ? À, tôi tắt đi rồi. Ô. Tôi xóa đi rồi nhưng mà vì một lý do nào đó nó vẫn comeback nhỉ? Thế thì nào? Đây nhá, tôi sẽ xóa hết tất cả mọi thứ trong này đi này. Xóa đi. Xếp này. Ok.
Nhưng mà vì một lý do nào đó nhá, nó sẽ tự động xóa cái file này của tôi đi. Khó chịu vãi lột. Từ tôi sẽ để read only, đéo cho xóa nữa, cái lồn mẹ bóng chó ấy. Mẹ cái bọn Trung Quốc này. Thế thích áp đặt không? Hả? Thích áp đặt không? Mẹ bọn Trung Quốc này. Rồi. Property này. Đây để read only, cho đọc rồi, đéo cho xóa. Mẹ. Đĩ chó này. Đây cả đây nữa, cả bên này nữa. Để nha, xếp vào nhá. Quay lại này, cả bên bàn phím nữa này. Ấy bên bàn phím thì đây nó xóa hết rồi. Đây tôi cũng làm một động tác là cho đọc đéo cho xóa. Làm sao, cay không? Chi không? Chi không? Chi đỏ giái lìn. Hoặc là nếu mà nó còn xóa được nữa thì tôi sẽ thực hiện thêm một cái động tác nó cực đoan hơn, đó chính là xóa quyền truy cập vào file đấy. Xóa quyền tác động vào file đấy luôn. Là sao? Nhờn. Nhưng mà tại sao tôi lại không di chuyển được ấy? Hello. Hello. Đây. Tôi vẫn còn nút start này. This. Phải là read. Nó vẫn xóa được này, what the fuck? Hả? Lấy hết đi. Trước vừa hoạt động một cách bình thường xong bây giờ nó lại mẹ nổi loạn là tí đéo nào. Được rồi. Map config này. Unavailable location on this PC, drive is connected. Hả? Đây. Tôi bật nhiều thứ quá. Rồi, tắt tạm cái chi đi nhé. Thế thì tôi phải để read only nhỉ? Save cái này đúng không? Property detail. Đây, apply lại. Không để xếp lại. File. Cái file nào đây? Thế mày là file nào đây? Đây á, sao không? Xem modify là lúc nào đó. 7 giờ này. Đây này. Đây này. Stick, tab các thứ, tab tủng các thứ, đéo, xóa hết đi. Save. Ok, xong bây giờ tôi sẽ để property read only apply. Ok. Đấy, có nghĩa là tôi sẽ không dùng một chút keybind nào trên màn hình. Tôi vẫn né được này. Đéo nào. Tôi vẫn né được nhưng mà có một vấn đề là đéo di chuyển được cơ. Sao lại thế nhở? Hình như là nó đang xung khắc với mốt này à? Chỉ được bật một mốt thôi à? Đúng rồi, tôi đã... ok. Không bật được cả.
Chỉ phải được một mốt thôi. Số cả kiểu này mà tại sao tôi vẫn không di chuyển? Defense con này lắm mồm đấy. Ôi vãi đồn defense. Dùng con mẹ bàn phím như anh. Tạm thời như thế đó. Cái địt mẹ. Mà fuck stop. Cái địt mẹ. Ô đây rút nè. Đều rút giữ nhỉ? Đều rút giữ hold attack nhỉ? Mẹ. Button position. Ping off dot continue. F à? Phải nút F à? Bảo sao tìm mãi nút F được thấy đâu? Mọi nút chó đẻ. Hả? Vẫn bị nó hút cả đi con mẹ. Hơi số đông hay vậy rồi. Ui. Ê, hay là set cho Luna nhỉ? Đéo roll Bianca S nữa nhỉ? Chơi Luna cũng vui phết mà. Mình nhìn hay vậy rồi. Bỏ Mommy theo Luna. Nhưng mà Mommy ngầu hơn. Bianca S ngầu hơn chứ. Tôi phải tích lên 2000 năm mới roll cơ. Mới được có chơi đầy một nửa.
Cái điều tôi vẫn khá là băn khoăn đó chính là sao đến tận bây giờ cái emulator này nó vẫn chưa thể nào có thể cho phép tôi sử dụng tay cầm một cách thoải mái. Mặc dù là nó có hỗ trợ tay cầm nhá, nhưng mà nó vẫn có cái gì đấy nó rất là khó chịu phải không? Fire zone, dummy training. Ây, đừng bật solo lên vào thử ấy, đeo rồi. Áo match cái đeo hút. Ấy được rồi này. Kể tốc độ quay cam hơi nhanh. Quay cam ở trên này rất mượt luôn. Nhìn gameplay Karenina nó bật bầu quá, tôi đéo thích. Kiểu chỉ có spam 3 ping rồi đánh ấy. Đấy, cái string của nó cũng chỉ được như thế thôi. Tiếp tục đốt máu à? And gains initial thermal based on the skill level. Fail by treating thermal mode. Blue up for aircraft gain thermal energy from each attack. Gains initial thermal energy based on skill level. Ôi từ từ, blue off là nhiều energy nhất à? Gains energy when hitting enemy with a yellow orb to speed up signature move. Hả? Nó có được gì đâu. Gets additional energy when hitting enemy with a yellow orb combo. Như nào? Một, hai, ba. Trigger 3 times passive recovery when then perform a signature move to deal 3 times. 死は許しません。私も行きます。死は許しません。
断じしなさい。この矢はあなたへの哀れみです。Customer damage weapon with blue orb, then deals high damage with basic attack. みんなを守る。Vậy tôi đã set up xong nút. Chắc đánh Warzone tí nhỉ, xong rồi mới chuyển sang. À đâu, Pancake chưa đánh tí nào này. Yes. Pancake thì tôi sẽ cầm nhân vật như này. Web, tất nhiên rồi. Tôi đổi mem nữa. Mem thì cứ dùng mem của Karen thôi. Để mà nói tôi đáng lẽ ra nên nâng set của Frederick trước. Tại vì là Frederick thì con nào cũng dùng được. Với cả Darwin con nào cũng dùng được. Con nào chả né đúng không? À shit, nhiều quái đấy. Cái gì cũng... Thôi, hôm nay để giữ đúng tinh thần là tối nay là chơi Genshin ấy, thì chắc là tôi vào tiêu một phát rồi chuyển sang Genshin. Tại vì con game này nó sắp ra PC client rồi, thế nên là chơi sẽ rất là mượt mà hơn rất là nhiều. Và tôi cũng mong là Guardian Tale sẽ làm điều gì đó tương tự. Ảo cả. bốn trăm bốn mươi lăm mà mỗi lần tôi đánh được 200, à đâu được 500 thì tôi sẽ tốn đâu đó 445 à, chia 50 từng này lần á, the fuck. Đó. Làm gì đến... Phải hơn chứ nhỉ? Em nghĩ thế đâu. Hả? À. Tôi nghĩ tôi biết tại sao hay bị crash. Thứ nhất ý là chắc là do... Never mind, it crash. Không, tôi đang đổi background. Game đéo đấy. Không có PGR. There's no PGR. Damn honky. Có honky nhưng không có PGR. I'm sad. Ôi, bấm nhầm ơi. Của mày thế. Nó chỉ cách. Nó cứ tưởng là mở thêm mục ảnh ra ấy. Không, ý tôi là không có gì đâu. Có gì đâu. Không có gì đâu. Không có gì đáng đề đâu.
Ồ. Ồ, cái gì đấy? Ồ, cái gì đấy? Mày thôi thì mày chịu rồi, vua mày đỉnh rồi. Mày nhắc rồi đấy. Ảo thật đấy. Thôi chịu rồi, thôi thế chịu rồi. Chịu chứ tao biết giải quyết như nào giờ, bây giờ cố mà vượt qua nỗi sợ đấy, biết làm sao giờ, lỡ theo rồi giờ cố vượt qua thôi chứ tao biết làm sao giờ. Chịu. Ôi. Mai có livestream không á? Mai chắc là không. Ôi không, chú Tông vlog. Trời ơi. Ờ. Gì đấy? Nice.
あーnguyên tố cái năng độ. Nguyên tố what? Nghe căng vậy. Kèm.慌てふためきはしても私を止めるほどの勇気はない。家臣たちのあの時の表情を思い出すと滑稽で仕方ありませんね。さて行くとしましょう。たまには散歩をするというのも悪くありません。Ya guys. 何か忘れているような。まあいいでしょう。また思い出したら誰かに届けてもらえばいいだけのことです。安らかに。ここだよ、風だ。よっせっとよっせっとよっ。見切りました。早く投降しなさい。逃がさないわよ。Bruh. 稲光、すなわち永遠なり。Ayo như bị.
รือเปล่าอืม Let's go! に遊ぼうよ。逃げようなんて。 Ah, fuck! Motherfuckers! หล่นแม่足元に気をつけて。安らかにとよっとよっせよっへっ降伏しろ信頼感度この身で万象を粛清するは罪を償うがいいと断罪の時たふっふっとあ競争よ。風邪ひくなよこいつはどうだต่อ やっ全力攻撃風の行く先をもみちれ散らまく惜しみほれ風よふっ行こう
Wow. Bye. Rồi. Mọc phóc. 熱々でしょ。 Mày có thể nhìn rõ hơn được không? どの目が出るかしら。よっほっふんせいやっふう逃げようなんて思わないでよね。総流水曜よっ見張れよ逃げ場はないだろ観客からは逃れられない罪を償うがいい Ủa? 審判を下す Nó sắp sửa con mẹ nơi rồi. おとなしくしやすまんすまん天心直送。こいつは Bam. Rồi. 命ずる。おとなしくしやがるみんながそばに雲がく借りなくとき Ơ tại sao Benny lại cầm cái kiếm gì kìa? Hả? よっ全力攻撃風を知れ風の雲の行くごと歌よ錦となれ。この剣はわかるかい。罪を認めろいくよやっと痛がったように糸よ到達せよ。よっクオパー火を吹け。はっふっはっそれや À. Chỉ độ yếu vãi lột. Và vậy thì 料理の時間だよ。 À. 三尺の修正一緒に遊ぼう。 Ờ. Good. Fuck off. Piece of shit. Cái dâu luôn nhỉ? Cái dâu chỗ này có toàn phải đời như này chắc rồi.
À không. Yes. Yes. Cái này là sát thương bạo kích này. Cái này tăng gì đấy? Kỹ năng nguyên tố và kỹ năng nộ. Hả? Ủa? Không như này cũng được. Cái đéo gì nhiều. Học đúng đôi rồi nhỉ? Yep. À cái gì con vậy? Nó hủy luôn à? Mẹ đéo giữ lại ulti. Quá. Ồ, nhầm bố đi cột mẹ. Vậy nó bắn đi lồn đi. Có dùng gì đấy? À, cái này à? That's right. Ít con phải. Cây mấy lần vừa đấm xong rồi con kia ra.
あそれは話が通じないなら一個先よし三尺の修正前があり ơ kìa vết cả luôn. 一応目を追う Còn vẽ điều khiển như lớn đấy. À. À.神悟りよ水遊は経よとよせちよ裁きの一手くれますそれ主練満員だよ À. 無我の境地こいつはどうだ競争よ化身となる命ずるすまんすまん魂よ おとなしくしやがる Đâu rồi? Cái gì? みんなは Cũng có định vị của bạn 3 triệu rồi. 風の赴くままに組む À. 借りなく時ほれやよとやし À. 歌よに足元に気をつけて風だ Ô, đâu hút được à? 一緒に遊 Địt ぼう mẹ phế vãi lồn Betty ơi. 急がなくてもいいの係終わりで撤収料理の時間だよ師匠の技とやっやっふったやっそれやね久々の獲物だここまでだ。え旗よここにちゃんねえに答えよ À, việc luôn. Đi với ôi chém ôi. Bánh xác luôn. とよは見切りました見えないだろ 根こそぎにしてあげるせい逃げ道はありません律令に従え具現この瞬間お前は永遠のテニスこいつはどうだ Hết mẹ burst rồi ơi. よし燃えろお道を散らまく惜しみ風の行く先をはっ冒険だ冒険全力攻撃だ風を知れ股間奥義動く足元に気をつけて
逃げようなんて思わないでよね。 Get sắc đủ má, nó không sắc được. À đủ má. 糸よ工作せよ。は話が通じないならは痛がったんや。や陸力同時やりよ。見切りました。一応目を覆えば。それやおいバス。裁きの雷ここより弱滅の Toàn quyết nhá. おとなしくしや。天心直送面の表。風邪ひくなよ。これ雲が借りなく時風の赴くỦy thác còn chưa làm là bao. Em cứ nói hẹt cái ní iki đã gì đó. Sao vậy vội? Tôi làm quán build siêu dị à? Look at me, look at me. Bằng tinh thông rồi à? Đấy. Trọng kích à? No.
À, よっ cái địch mẹ. 逃げ道はおのおのけくらえほれトンよっくらえほれよっははトン急ごうボンよっよっそこだ競争よ Một phát địt mẹ lại bay xuống khác địt còn mẹ mày tao ghét mày おと con なしく lùn しやがるすまんすまん chó đẻ à mẹ. こいつはどうだ Ta lại xếp team chuẩn quá. 守れせいマイその道は散らまく惜しみへっへっへっはっ風の行く先を燃えろへっへっはっ歌よ錦となれ風だふっはあはっほっはっ終わりです師匠の技を食らいなさいそれふっはっせっはっ Ô, bay màu luôn. それ Oh shit. 肉力同心着三尺の周水総流水泳よっせいほっしふっほっとい見切りました短所鉄拳くらえよっはあこれ律令に従えいでよこの瞬間お前は永遠をあお前って本当にせっかちだなみんながそばにあまだ雲なく借りなく時風の赴くままにはっこれ股間奥義はい足元に気をつけてやっかかれどの目が出るかしらStinky. 痛がっちゃいない Uh oh, sticky. À, ねえ答えよよっ cái địch còn vậy. 裁きの雷下がれそこだ行くぞおのお軍の剣ほれ燃えよトンはっよあよはおとなしくしや競争よ決心となれ命ずるすまんすまん À. Chơi tay cầm mỏi tay vậy. Nghe vậy các bạn Misukio rồi, vẫn là Misukio. Misukio never dare. Tôi thề là tôi có thể nghe thể loại nhạc này cho đến cuối đời. Trừ khi cái bản nhạc này nó liên quan gì đến một cái
sự kiện không vui vẻ lắm. Ta nghĩ trận này còn đá đó. Stop it, stop it, stop it, stop. Tôi vừa làm gì nhỉ? Vào sờ mèo được không? Không là đây nữa, sờ mèo được không? Hả? Sao con hổ lại có beef mình? The fuck man? I mean, go get a life, go get a lìa, or go die, or fucker, you die. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Mày chết cù vãi lồn. Có thể là nó nhìn thấy vẻ đẹp của A và nó bắt đầu muốn sửa go trước mặt A chẳng hạn. Tôi cũng không biết được. Thế chỉ là giả thiết thôi. Và giả thiết thì luôn luôn là giả thiết cho đến khi nó được chứng minh, đúng không? Không biết tôi vừa nói cái gì nữa. Nhưng mà haha. Nhưng mà giả thiết chấm A kìa. Thì về đúng này, thế thì tôi từ từ giết vào này có ra được nguyên liệu không nhỉ? Tôi chưa thấy con nào chết cả. Cái đi. Ai xì. Không rớt đồ thế thì bọn mày chết. Thực ra kiểu gì bọn nó cũng sẽ chết rồi. Chỉ là bằng cách này hoặc cách khác ấy. Nhưng mà tôi chọn một này cách chết một cách nhanh chóng hơn. Thôi, phá kiếp nhanh. Bọn nấm này mới là lót được đồ này. Bây giờ về làng A đấy. Để làm quest 6 ngày. Với cái tiến độ như này phải đến tận chủ nhật tôi mới mở được cái quest line đấy, hoặc là ít nhất là hoàn thành được hết. Đi lo. Tôi vẫn đang cố build a blue. Đâu nhỉ? Thế này đúng không? Yeah.
Á. À sao daily nữa ở đây? Vậy man, what the fuck? Man, shut the oh god, bro. Bro, tại sao lại để ở đây? Why? Đáng lẽ ra tôi nên biết là tôi đang khiến mình rơi vào hoàn cảnh thế nào. Tôi đang lôi kéo mình vào hoàn cảnh gì. I know better. Đáng lẽ ra cái team Raiden đấy tôi phải viết hoa chữ Y và chữ E nhầm E E E A. Ok. Hả? Tôi tưởng tên trò. Vâng. Vâng, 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 vâng. Nào, mày đừng có thổi lửa. Đừng có phai phai. Cái đó là you under regardless. Nhưng mà muốn ăn đòn mạnh không? Tại sao tao không dịch chuyển ra đây? Theo dấu chân. Man, what the fuck? À, alright, then. Excuse me. Tránh đường. Choo choo bitches. 颯のごとく Wow. Dang. No. Không. Ta là nhiệm vụ. Nói không với cám dỗ. No. Oh. Cám dỗ này thì được. 風の行く先を前へ。はっはっはっ、ほれ。やっ。Tôi cũng không hiểu tại sao mà tôi không để cái nút đấy thành nút chuyển về. Vấn đề kỹ năng, vấn đề trí nhớ cơ bắp. Ui, sâu vãi lột, từ từ như tôi chưa bao giờ nhảy xuống khu này ấy. Damn. Oh damn. Oh damn, kia là một cái bí cảnh nhá. À kia mở map sa mạc rồi nhưng mà đã đến khu này đâu. Thì cái bí cảnh này đâu. Ui gì đấy. Có chuyện 3 người. Hả? Cho ta xin một con thú không? Đéo cho một con không cho luôn. Thì bỏ kiệt tính. Nhưng cái này không phải là... Ê yo, đây là WordPress à? Thôi, bộ mày cút, bộ mày xủi. Tao sẽ tính ra để bọn mày đến cuối tuần mới cứu cơ.
Hey. Bye bye Ribozo. Đừng có trách tao, hãy trách mi chó để một cái quest 6 ngày ở trong này. Hãy trách người tạo ra mày. Don't hate the player, hate the game. Or game developer. Ôi không, đừng có chỉ xuống nữa. Đừng tâm nó cắn rất lâu rồi. Chỉ xuống. Bên kia có chỗ để bay kìa. Quanh đây có. Gì đây? Đâu xem nào. Gì đây? À, ok bây giờ tôi trốn trong cát. Mày trốn trong ngày bao lâu vậy? Bọn mày trốn trong ngày bao lâu để đợi tao đến vậy? Đi vậy? Khổ thân đấy. Đợi nó kiểu nó đần mà nó khổ thân vậy luôn. Gì đấy? Sau khi tư vấn mới lú ra Vera S mới là đứa được thông tin điện còn B. Cái gì ấy? Đứa đứng sân còn BS chỉ vô núp thôi. Nó là nhân vật AM, tại sao lại để nó đứng sân nhỉ? Để kiểu generate năng lượng cho team à hay là gì? Nhưng mà VRS còn lâu. Còn lâu tôi mới lấy được. Yep. Không. À, người chơi hệ Hoyolab mặc dù không dùng hệ Hoyolab nhiều đến mức đấy nhưng mà để chơi nhặt. Tôi cảm giác cam của game này nó cứ đần của lồn ấy, sao nó cứ zoom vào nhân vật là thì đéo nào. Đi mẹ mày đang đi khám phá cứ zoom vào nhân vật đi con mẹ. Nhìn map khó bỏ xứ được, đi mẹ mấy con chó làm game ấy. Đi mẹ mày luôn đấy. VRS cuối tháng 10 ra rồi, man. Tôi đang tính là đợi Luna. Nhưng mà đi mẹ BS nhìn ngon quá, man. Nhìn nắng cực quá. Nắng quá, phải đợi Vũ thôi. Ô đâu. Giờ phải đi hướng này mới lên được. Pause. Damn. Như thế đi ngược được nữa. Cá chắc. Đúng rồi, trong này là cái đéo gì mà tôi đều nhớ lắm. Có chỗ lên đấy. Đi. No! Ngặt lòng cái lột gì.
Giờ tôi lại phải đi soát map để xem là còn bất cứ một cái. Đây, cái này chưa dùng này. Hút đi. Hút. Sự tồn tại của mày sẽ được bổ sung vào những chỗ hữu dụng hơn. Đây, tiện lợi ghê. Có hạt giống nào bay lên không nhỉ? Nhất. Yo, thu. Tôi cũng chả nhớ mấy cái đấy gọi là gì nữa. Từ. Ô, lên trên kia đã. Lên trên kia đã. Lên trên kia đã, xong xuống cái này. Cái cao hơn đúng không? Chắc là trên này cao hơn. Mẹ, cam quay ngu thế chứ lại. Mọi chơi game lồn gì bước thế vậy đấy. Mẹ chơi này các con mẹ giái đi. Làm game này cắt mẹ mày cu đi. Không có cái lồn gì. Này là gì Zino nhỉ? Đâu đánh bại phá tôi gì? Hả? À? Ố, có bọ ở đây á? Ê, tại sao cai nó không bao giờ hiện? Hả? Wait, đâu như là có chứ? Thế thì cai nó có bao giờ chỉ ra đây nhỉ? What the fuck? Thế cứ đi một mạch đây nhá, cứ chạy một mạch từ đây ra đây được tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5 con. Thay vì là được có 4 con. Tôi lại phải dịch chuyển 2 chỗ nữa. Damn. I learned new thing today. Đi đúng hướng chưa đấy? Đúng. Đây mới là đúng hướng này.
Là đừng có tự động quay cam, con mẹ tao đang ngắm cảnh. Wow. せいさらば Shish. Game ra. Sự bố game. Đấy. 行こう。ほっ。た。Cái này chưa dùng được. Ông đi hướng nào đấy? Mãi chả thấy đến. Ồ, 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 ồ. Hả?よっ。風の流れる方へ。Rồi và daily của tôi nó nằm ngay góc này. Đánh với con kia không vậy? Whoops. 急がなくてもいいのよ。よっ。捕まえた。 Không biết đánh là đánh. それ。はっ。よっ。お道は散らまく惜しみ。 Tôi cũng khá là bất ngờ khi mà Kazu hút được hai con này đấy. 痛がっちゃいない。 Không biết là điều tương tự có thể áp dụng được với các con phong khác không, nhưng mà はっよっ。 rất là hữu dụng. Từ trên nữa. Hả? Hả? 分身の術。霧を晴らせ。糸よ、工作せよ。捕まえた。ふっと。はっ。はっ。さあ、行くよ。風よ。はっ。はっ。はっ。 Đây có phải là daily đâu. Tôi kiểu hả? Sao daily ở じ một ゃあ con này から rồi おびき出すことができるのね。 Vẫn trên. Trên nữa. Hả? 風よ。はっ。しっそれ。
이당하지 않냐? À rồi tôi biết rồi. Cái này gọi con trồn hôi à. Ô, con mẹ giấu rồi ấy. Ý, mẹ. Anh mà vẫn đáng đẹp. Kể 100% map chưa? Chưa. Sao đã kể được 100% map thì mẹ với tôi thứ nhất là đã bận vãi lồn rồi, thứ hai là mà cộng thêm cái việc là chơi 3 game gacha nữa. Các bạn nghĩ tôi đầu tư hết thời gian vào một game kiểu gì? Đầu tư kiểu gì mà cả 3 game không bị tràn, không? Hả? Cam đâu á, tôi thích tắt cam. Tại vì là tắt cam đi kiểu chơi game thoải mái vậy. Tôi chỉ biết là chơi game thôi. Tôi sẽ stream với cương vị là một gamer chứ không hẳn là một streamer. Kiểu tôi chỉ có chơi game thôi, kiểu cảm giác căm phì với rồi. Tại vì kiểu sau một ngày ở trên trường phải làm thì hoàn thành 3 thứ, rồi còn học nữa. Rồi chỉ có thư giãn thôi, không muốn entertain cho lắm. Hơi ích kỷ tí, but it is what it is. Nó là tệ, hiểu không? Nó là tệ. It is what it is. Đi đấm một phát cho cookie rồi off nhé. À, daily đúng không? Is this my daily? À không, làm hết daily còn gì nữa. Là vào. Ơ kìa, sải láp, ơ kìa. No. Không đánh bằng game. À không đánh bằng team này, tôi định bảo không đánh bằng game này, the fuck. Sẽ giải tán đội. Có nút giải tán đội á. Damn. Disband. Đấy, tôi thề luôn, nếu mà mình được khám phá với cái nhà với cái góc cam như này á, tôi sẽ chả có phần làm gì nhiều. Rồi nở rộ, rồi Hyper Bloom, rồi Hyper Bloom. Nó có thể ra đây để cho tao kích hoạt. Ok. Man, nó cứ sủi man. Đây là lý do tại sao tôi thích build cookie. Thì nở rộ sủi nhiều vãi lột mẹ mày. Còn cookie nâng gì nhỉ? Tôi đang tính hỏi là cookie dùng start extension gì? Cái dis mẹ.
You fucking whore. Ah, you absolute fucking whore. Con đỗn lì cứ thịt vẽ sùi sùi. Đéo phải làm bot toán sủi ạ. Bot đánh trực diện cũng sủi. Đi mẹ với con Mangu Kenki cũng sủi lắm vãi lồn nha. Mangenguki đi mẹ này. Stop. Và nó đâm hết xuống đất. Typical đi mẹ. Đéo chơi 3BR đâu, còn mẹ nữa. 3BR apply thủy đần vãi lồn đi mẹ. Cần lắm yêu lời thảo. Babra. 完全懲悪審議を通すよ Bác trò. Whichever bar you think of. Cái đồ kia. Tinh thông nguyên tố hiệu Banap. Banap please. Can I get some of that hiệu Banap please? Can I have some of the pussy please? Bro! 信頼カード座右ルコーこの件はわかるかい見切りました逃げ道はありません Yes! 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 裁きのイカズチ Take that, bitch! Vậy là cần bao nhiêu cục nữa nhỉ? 30, 32, 32 đột phá. Ồ. Hey, there we go. À, nó tăng HP à? Hey. Vậy là... Ui, còn Aku còn chơi đi nhặt hết này. 32 trừ 9 Man. Đâu đó mình một lần nữa. Ghép nhựa rồi, đợi đến 3 giờ đi farm cho nahida. Let's go. À rồi. Hiện thể ngồi bơm cho tí. Đường thức đồ của Mondstadt.
À không, cái này không nhá, cái này không nhá. Ô, nó không cho kiểu đấy à? Nó trên đầu kìa. Khi mày biến đổi mọc cây trên đầu bị lay. Damn, that was not worth it. Again. Anh mà 5 roll kìa. Ai, Happy Nikki còn 4 ngày thôi. Cao hơn rồi sao? Nice. Hơi buồn là khi mà kiểu nếu mà tôi chuyển sang ngôn ngữ khác ấy mà đến sinh nhật của một bất cứ nhân vật nào đấy, nó sẽ gửi đúng trong cái ngôn ngữ đấy luôn và nó sẽ không bao giờ thay đổi. Cái này hơi buồn. Cũng khá là đặc biệt. Chúng ta có thể nhìn qua cái lá thư hoặc là nhìn qua cái hộp thư đặc biệt, có thể nhìn thấy là tính cách của một Genshin player nó thay đổi theo thời gian như thế nào. Có thể 1-2 năm nữa tôi chơi sẽ hoàn toàn trở thành tiếng Nhật thì sao? Ai mà biết được. Weeaboo toàn phần. Weeaboo full time luôn. Tôi chuẩn bị mua đấu à? Oh shit, wait từ từ. Tại sao tôi lại đi dùng đặt sáng thế nhỉ? I'm dumb. Tại sao đặt sáng thế của tôi lẻ đấy? Tại sao nó lại dùng đúng ạ? Hả? Damn. Hay đằng nào tôi cũng chẳng có skin này. Nếu mà có skin thì kiểu cái khả năng mà ra được skin 5 sao mà tôi muốn thì chắc là nó trong cái tầm đấy thôi. Tôi cũng chỉ gọi là đập thêm 1-2 thẻ tháng vào là lấy được. Chả quan trọng. Không nghiêm trọng cho lắm, không quan trọng. Tôi dùng đá sáng thế thì nó hơi đần đấy. Đá sáng thế luôn luôn là cái giải pháp cuối cùng để lấy một nhân vật nào đó, tại vì tôi sẽ tích để kiểu lấy một skin nào đó từ việc nào thể thác. Nhưng mà không, tôi đã giữ macro như một thằng đần.
và nó dừng lại tại con số khá là phải chậm. Chuẩn bị sủi đâu. À, cái đi học kiệu cũng chưa làm thế. Thậm chí là Ta Hoàng còn chưa leo luôn. Ở đây, đây đi còn chưa nhận đấy. Đè. Thế thì bay 20 nguyên thạch. Tình ngay chết. Cái gì cơ? Tôi lên được 215 follower rồi á. Cái đéo. Cái gì cơ? No way bro. Bro no way. Tôi lên được 215 lúc nào vậy? Tôi tưởng cộng lại nó chỉ kiểu xấp xỉ 200 ấy chứ chưa gì ạ. Wow. Đấy. Đúng rồi, quest 6 ngày nhỉ. 無事今日の依頼を達成しましたね。星と深Con theo sau là gì á? Đây á? Tôi tưởng là ai cũng có. Cái này là gì nhỉ? Cái gì mà cơ quan giấy lưu vân hay sao ấy? Tôi thiếu từ lụa. Nhớ được đâu đó 80% tên. Cơ quan giấy lưu vân này. Cơ quan giấy lưu vân. Ok. Tại vì nhìn giống Lưu Vân Tá Phong chân quân, thế nên là tôi kiểu Lưu Vân, nice. Rất dễ nhớ. Cảm ơn mi chó. Kia tới sang kia làm daily. Rồi có lẽ là sang 2 game kia và đập nhau. Ô, mấy giờ nhỉ? Còn mẹ tôi lại quên không rate rồi. Mẹ. Tôi đã rate trong 10 phút rồi, phải lột. Mẹ 10 phút rate, go. Minh ơi, vào rate đi Minh ơi, tôi quên không rate rồi. Minh ơi. Shit. Cannot hear me. He butter. Nó làm gì á? Đẹp.
Bạn có chơi Genshin không? Bạn có bao giờ thấy con pet của con game này có làm gì khác ngoài việc là cho đẹp hoặc là làm cho game thủ khó chịu vãi lồn do nó tạo ra rất nhiều sound effect không? Nhưng mà riêng con Lư Vân này thì không, vừa đáng yêu, vừa không tạo ra tiếng, lại còn xinh nữa. Không. Ui không, uống núm. Ôi không, nó không nướng thật. Ôi mẹ đã lên 10 phút rồi, xong bây giờ còn no, còn 8 phút nữa. Kìa, sao team chạy đéo thì sao vậy? Anh em không nhìn thấy tại vì tôi đang read trên điện thoại. Ok, tôi phải bật điện thoại lên, không kịp read trên emulator đâu. Đem 12 triệu đam, I'm a noob. Úi dồi, race boy damn. Để lý do tại sao mà tôi cực kỳ thích xe điện và tôi muốn bẻ chân với cái thằng đi mẹ mình lái phân khối lớn vãi lồn. Tôi đéo cần biết là bọn nó kiểu cố tình hay vô tình. Mày đang phá hỏng cái sự yên tĩnh ở trong cái buổi tối của tao, là mày đã phạm tội với tao rồi. Ok, mày đã làm phật ý tao rồi. Đó. Tôi ghét vãi lồn. Ghét vào mấy tận cổ luôn. Trong buổi tối đang yên đang lành. Này. Áo lồn. Run. これほど美しき景色を見ればおのずと旅がしたくなるものであろう。Tôi đang lên nha, anh em đợi tí.雨降る風の中、ふるさとを思う。拙者と故郷のつながりはもうこの刀のみでござる。
手元に葉があるのなら拙者が草笛で一曲奏でよう。Cái team tầm 12 triệu đam. Không tệ. Carry 1177. Nè, bạn ấy có follow à? Tôi vừa bỏ tai nghe ra và tôi không rõ là bạn ấy được follow hay không, nhưng mà hello. Bóc tổng. Bóc tổng. これほど美しき景色を見ればおのずと旅がしたくなるものであろう。 Và đây là basic. Chết rồi. Damn. Lại thêm lần nữa tôi phải nhét những cái con Juliet mà nó không thực sự hợp với team vào. Engie. Tôi tóc bẩn. Engie man. Từ từ. Mono fight. Ui ôi, cái lồn. Còn mấy phút nữa là qua 1 giờ đấy nhỉ. Lồn rồi không. 手元に葉があるのなら 3 phút, 3 phút, vẫn kịp. Tôi đang read trên điện thoại, anh em không nhìn thấy nhá. Tôi nhắc lại lần thứ 3. Nếu mà nghĩ tôi đang nói chuyện và được yên, nhưng mà các bạn nghĩ đúng rồi đấy. À fuck. Đi mẹ di chuyển cái lồn. Đi mẹ đi. Report. Đi con mẹ mày. Why you teleporting? Stop. Không có vũ khí, có Ogma Belay. Thực ra là không có trận Ogma. Không có súng. Nếu mà bây giờ tôi có súng Ogma thì mọi chuyện nó sẽ dễ chịu hơn nhiều. Damn. I don't know how this thing works. It works like my ass. これほど美しき景色を見れば team này おの đây ず có と nửa 旅がしたくなるものであろう。 đam rồi, có 6 triệu đam. Ịt mẹ. Ấy nhỉ. Guardian Sale tự nhiên có con bot lồn địt mẹ cứ sủi. Cái tên là bot. Tôi không hiểu đấy là cái trend khi mà làm game gacha hay là gì, nhưng mà địt mạnh mình. Cứ phải làm mấy con boss sủi lắm ấy nhỉ. Mạnh bắt cả lồn. Một là làm nó kiểu khỏe vãi lồn, hai là trâu vãi lồn đi. Đeo mạnh mình. Quái lồn. Chạy xe chạy đi mẹ. Không hết cả mặt. Chơi kiểu ông nào tiền đình kém kém một tí. Cút mẹ luôn. Ít ra là hoàn thành được cái lượt raid này là ok rồi. A15 cái gì nhỉ? Battle Metal, hay còn gọi là huân chương chiến đấu, huân chương cái đéo gì đấy. Cái CC lắm màu gì đấy. Từ từ 40 40% của 40 rồi. I'm down. Đây nhá, để cho anh em biết được cái sự khó chịu của tôi nhá. Đây, trong cái daily này tôi sẽ rate ở bên emulator cho anh em hiểu được là tôi đang phải đối phó với cái thực thể như thế nào. Cái thực thể mà do cái bọn cao game mẹ, do mấy cái thằng người Hàn nó tạo ra, nó ỉa ra không? Ỉa ra bắt mình dọn. Bầy nhầy đấy.
À. Team Deja Vu rồi. Deja Vu, I have been to this place before. Hả? Sao có tao chắc lìa ở đây? À đúng rồi, tôi phải farm đấm nhỉ. Đấy thế chắc thì phải con game này mẹ mày có nhiều thứ nhảm đồn để làm không? Kiểu à mấy thứ đấy nó lặp đi lặp lại, nó không có nhiều. Hứng thú trong đấy được không? Ví dụ như Punishing Way Raven ấy, nó lặp đi lặp lại tôi còn cảm thấy hay, tại vì là nó luôn luôn có một cái sự thử thách gì đó để tôi cố gắng, đúng không? Để mà tôi hoàn thiện nó. Và chắc chắn là về sau kể cả end game thì tôi vẫn sẽ làm thế. Vì game đấy nó thực sự là cần kỹ năng. Trong game này thì ôi gì, chạy đi chạy lại đánh quái chết, nhặt đồ. À, thực ra nhân vật tôi khỏe quá rồi nên tôi bắt đầu thấy game chán đấy. Lại phải kiểu gì nhỉ? Tao lột đồ mày ra cho mày đánh cái chuồng đánh mày mới chịu được cơ. Không, làm thế thì lại suffering rồi, nó không phải là một cái thử thách nữa, hiểu không? Làm thế là khổ dâm rồi. Damn. Một chỗ ngày lời biếng. Feels good. Nào, đi, mẹ. Chọc mắt tập 2. Ah, shit, I missed. Oh no. Cái ghẻ. Ôi không. No. Còn đây đi ở đâu nữa nhỉ? Man, the hell. À. Mà霊地が芽生えておらぬ小狐は餌を求めて雪の中に飛び込むことがままある。わらわがそうしているところを見たいじゃとたわけ。姿を残す呪言リ風の生き物行くごと逃げられるかな。
tôi đang làm gì nhỉ? Đây. 風の行く先を Nilo. Ê. Milo. Thực ra là teleport trong ấm này nhá. The fuck? Hả? Thằng nào? Thằng beef nào? Mẹ, thằng nào muốn thịt bò? Thằng nào muốn thịt bò nào? Who want beef? Mày á? Hay là mày? Còn mẹ muốn thịt bò đúng không? 風の赴くままに Mình thịt bò áp chảo không? Thịt bò chấm ớt chín su không? Mẹ mày. いざ Ấm trần cả. Đủ được cosplay xinh. Chấp thuận. Cosplay xinh accept. God damn. Oh my god. I'm butter. I'm butter. Tắt nhạc đi nhỉ. Ngồi im lặng tí. Tôi bỏ tai nghe ra ngồi im lặng. Ngồi nghe tiếng game thôi. Ở trận ca có thể là teleport từ điểm này qua điểm nọ nó hơi lâu, nhưng mà được cái là bạn được phù hộ bởi cái màn hình mà mi chó không hoặc là mi chó từ chối không đưa cho bạn. Màn hình đen nó vuốt ve, nó bảo vệ cặp mắt của bạn. Không biết cặp mắt của bạn là đáng trân trọng không? 星と深淵を目指せ。ようこそ。無事今日の依頼を達成しました。 Không như cái lũ óc chó nào tạo ra nó. 星と深淵を目指 Đấy chỉ là ăn may thôi. Người không thực sự tạo ra nó để cứu rỗi đôi mắt của người chơi đúng không? Đó chỉ là sự tình cờ thôi. Tôi biết điều đó. Ai biết điều đó. Tôi đang kiểu đi farm nốt lần Nilo nữa nhỉ? Tại vì là còn thiếu đúng một cục thôi, đi cày vãi lồn, phải cày vãi đái. Từ từ. Để định chính là còn mấy cục sao cho nó hợp lý này. Úi xồi ôi, đúng một cục kìa, còn mẹ. Đây là lý do tôi ghét mi chó. Một trong nhiều lý do. Một trong rất nhiều. Úi xồi, đấy. Nó here goes. Tôi nhắc đến lý do thứ nhất, cái lý do thứ hai xuất hiện con mẹ trước mặt tôi luôn.
À, các thứ tự được nhắc đến không có ảnh hưởng đến sự khó chịu của những cái lý do đó. 直雲が借りなく時止水の矢 Tập men sắp trổ bị tệ. Men sắp trổ. はっそれはっドドーンさらば具現化せよ呪言姿を残すはっ Hả? À đúng rồi. Cái này không dùng thuật à? Không làm đấy. はっいや Tôi quên mất là chi dế bị lột đồ. À không. Sao đánh kiểu... À đúng rồi. Có búp béo rồi mà đánh. いや風そこだ 具現化せよ Men 密流 Men sắp trổ. Sắp trổ bị tệ. 風に乗った雲 Em mù. 狂乱怒涛いや来い Lần này nó lại cho 3 cục. Tao đấm mày không trượt một phát nào. Bỉ. Mỏi. Xong bây giờ cứ nâng xong thì thừa ra con mẹ mình 2 cục. Đéo hiểu. Đéo hiểu vứt đi đâu luôn. Để... Funny. Game vui tính vãi lồn. Game Funny Guy. Fuck this fucking game. Game is so dead and butter. Man, game rác vãi lồn. Làm sao nó có thể rác lúc này cơ chứ? Punishing for Raven. Hãy thanh tẩy sự ô uế này nào. Hmm. Hả? Cái gì đấy? No, rác. Biết, nhìn đã thấy rác. Với nhìn bảo như thế mà bảo gameplay hay á. Ừ. Phải đánh giá cao gameplay tôi á. Có tính gameplay như tôi á. Ừ. Mèo, mèo cho bế.
Mèo ngoài đường nhìn xinh vãi lồn. Đây nước nào đây? Nhìn kiểu uầy, các mèo đi lung tung như này á. Những thả mèo lung tung, mèo còn xinh nữa. Ôi, thật quá. Những con người, những con người với cả những cái miếng thịt của họ, trời ơi. Là sao nhỉ, những cái thịt bánh bao. Yeah. Các bài đấy bài gì nhỉ? Các bài đấy bài gì của Yoshi? Chắc là bài mới đúng không? Hold up. No. À, đây. Ô, sao nhìn giống Beastar đấy? Hay đây là Beastar? Nhìn khá giống Beastar, nhìn ác thì giống Beastar vậy rồi, từ từ. Yorushika Beastar. Oh shit, ế, ế, đây à? Shinokate, đúng không? No, phải, đây là gì nhỉ? Đây là ra à? Dạ dạ đấy. Men, khi bạn mù kata. Ừ, khi bạn đầm. Japanese gone. Lâu lắm rồi có động vào đầu. Thì chả gone. Gone vãi lồn. Tôi vừa cho phép anh em ở bên Facebook nghe được nhạc, không biết là nó như nào. Vãi lùn. Làm sao nó có thể rắc. Tôi vừa cho anh em bên Facebook quyền công dân. Tôi vừa cho anh em bên Facebook quyền công dân. Tôi vừa cho anh em bên Facebook quyền công dân.
Nó vẫn không có tiếng cơ. Ơ kìa sao lại thế, kìa sao lại thế, ê kìa sao lại thế, kìa. Chắc phải làm một cái stream mới thì nó mới có thể là nó có thể là cho phép mà kiểu cái nguồn âm thanh ấy lấy được từ thẳng từ OBS, đúng không? Tôi tại vì nếu mà tôi chọn cái nguồn dẫn khác thì nó sẽ không bao giờ có tiếng của Spotify là đầu tiên này, cái thứ hai là không bao giờ có tiếng của cái web browser này. Đấy, ok. Hai cái này là hai cái nguồn chính có thể gây ra vấn đề bản quyền. Ok, anh em không có cam không nhìn thấy tôi kiểu giơ hai tay lên, nhưng mà bản quyền để cho ngoặc kép nhé. Đó. Tức là substream, by stream thôi, gì đâu. Substream. Đơn giản thế thôi. Nó kiểu đánh sập luôn ấy, thì còn mẹ và lũ lồn Facebook. Thay vì là nó kiểu chỗ vote này là không được nha, chỗ này có bản quyền nha, tao mute chỗ này nha, không, nó đánh sập con mẹ luôn, lũ lồn óc chó. Đấy là lý do tại sao mà càng ngày càng ít các content creator chuyển sang Facebook đấy. Bọn mày bị óc chó. Đơn giản là thế. Facebook như cứt, yes. Ra. Đúng là như vậy. Giữa vị bánh quy mật ong nói chí phải. Tôi thề bài này tôi rất thích một đoạn nó không có lời. Đoạn đấy là kiểu Yorishika biết chắc chắn là mình sẽ hát theo ấy, kiểu để chống luôn. Thế hay lắm. Đến đoạn đấy là mình sẽ biết rồi mà. Ai nghe để ý một tí sẽ biết thôi. Mẹ lại crash à. Đấy, thấy không? Hoặc là tôi đang hiểu sai, tôi cũng không biết nữa. Tôi không hiểu tiếng Nhật thì tôi đang tỏ ra tôi hiểu thôi. Vậy là hay vậy luôn.
Sao trong phòng tôi có mũi nhỉ? Mẹ.私の活躍を期待してください。私の活躍を期待してください。Thực ra như thế là ít đấy, bình thường là 70. Lần này là farm Istina. Istina. Damn, that is nipple. Có biết nên mua không chả? Mua xong sở hữu luôn. Mà có Tenebrion rồi. Wow, cute. Abyss. Superman. Hydro Hit. Hydro Hit là của Nanavies đúng không? Lady Pulse. Okay. Wait, Nanavi Pulse là cái gì đấy?
Nó giảm đam, nó giảm kháng vật lý à? Fire resistance. Storm mới là vật lý chứ nhỉ? Cái nào mới là chấn của Nanami Storm? Đây, inverse chimera. Physical. Yeah. Ramiel. Đây là Bianca Zero. See that? There's a move, extra damage bonus increased by. Damn. Thấy rõ luôn cái playstyle. Crimson Birch, Lucia Plume. Ê, ai đấy? Cảm ơn Lee Abril đã follow nha. Thank you for the follow. Welcome to my horny jelly. Sorry, English funny. Hello. Ê, tại sao lại nhìn nó kiểu này? Tôi phải để highlight về default đó. First time là default này. Yeah. Minimize mention. Yeah. Ồ, sao tôi đã tắt mẹ rồi? Ồ, sao nó cứ ping mình ở đây? Dây 15 thẻ. Dây. Tôi có bao nhiêu thẻ nữa? Fucking, tôi không làm việc toán, tôi sẽ mở. Ok, 680 thẻ nữa. Thực ra là 1.600, nhưng mà tôi thích 1.680 thẻ. Không còn stream bên Facebook bạn á. Damn. Mình có biết nhau từ trước à? Thấy bạn là đầu chat này là tôi kiểu thấy hơi lạ ấy. Chắc là trước ông bạn này có xem tôi bên Facebook, nhưng mà tôi không nhớ. Ông mới lướt Twitch và thấy bạn nên hỏi á. Không. Tại sao bạn biết tôi stream trên Facebook mà bạn hỏi là tôi không stream trên Facebook nữa? Và trong khi đây tôi vẫn stream mà. Kiểu song song luôn đấy. Đấy. Bạn hỏi như kiểu là bạn xem tôi từ trước rồi, nhưng mà cái câu trên của bạn là kiểu không, tôi vừa mới biết bạn thôi, tôi lướt Twitch và tôi vừa mới tìm thấy bạn thôi. Hả? I don't know.
Có nghĩa là cái câu không, tôi mới lướt Twitch và thấy bạn nên hỏi thôi, có nghĩa là ông chưa bao giờ xem tôi đúng không? Ông chưa tiếp xúc với tôi bao giờ đúng không? Đấy, kiểu đấy. Đấy là ông nói thế nhá. Tôi không biết là ý nghĩa thực sự ông muốn truyền tải là gì. À, ý là ngoài Twitch thì bạn còn stream bên Facebook đúng không? À, bạn còn stream bên Facebook nữa à? Uầy. Tôi cũng không biết tôi vừa nói gì nữa. Wow, giờ này tôi cũng khá mệt rồi. Đây là lý do của tôi vậy. Chào mừng đến với hòn đi rêu mất não. À không, chào mừng đến với hòn đi rêu, nơi mà cai ngục suốt ngày mất não vào buổi đêm và toàn làm những cái trò con bò. Vâng, chào mừng. Tại sao dạo này kiểu người ta tìm thấy page của tôi hay là tìm thấy channel của tôi bên Twitch nhiều ấy nhỉ? Thực sự bên Twitch là nó có tiềm năng phát triển đến như vậy sao? Tại vì ban đầu nhá, tôi chỉ stream gọi là không ở bên Facebook ấy và có được lượng khá ổn, nhưng mà cho đến khi cái page đấy nó bị hack, hiểu không? Page đấy không phải là bị hack hoàn toàn mà nó bị hack cái tài khoản doanh nghiệp và tôi không thể được nhận donate nữa, và đồng nghĩa với cái việc cái tài khoản đấy bị tài khoản doanh nghiệp bị hack ấy, thì cái tài khoản chính của tôi cũng bị ảnh hưởng và không nhét được. Không biết là vì một cái lý do nào đó mà tôi không nhét được cái banh của tôi vào. Không biết là bạn có dành cái phần này không, nhưng mà tôi không nhét được banh tôi vào. Xong rồi bây giờ tôi phải chuyển sang Twitch để stream và tôi nhận ra rằng là wow, cái nền tảng thực sự tốt. Tốt vãi luôn, và mọi người nên tìm hiểu và phát triển ở bên này. Tôi đánh giá cao những người dùng Twitch đó, tại vì họ đã có một cái hoặc là họ đã tiếp thu được cái lượng văn hóa nó vừa phải để có thể nhận ra rằng là wow, những cái nền tảng kia không nên động vào đó, hoặc là động vào ít thôi. Tôi thấy hiện tại luật cũng dễ hơn à? Bên này luật dễ hơn á? Luật dễ hơn là như nào? À, ý ông là kiểu mấy cái bản quyền các thứ đấy á? Hay là như nào? Ý là policies á? Yeah, true. Bên này nó nới lỏng hơn, với cả là thực sự là nó không phải nới lỏng đến mức đấy, mà kiểu gọi là những cái policy ấy, nó sẽ cố gắng là hỗ trợ streamer nhất có thể. Tôi cảm giác thế, mặc dù là ok, bên mod của bọn moderator của Twitch nó đôi khi nó hơi có vấn đề tí, nhưng mà tôi chỉ thấy những cái vấn đề đấy nó hay xuất hiện ở trong những cái buổi stream của những người nổi tiếng thôi đó. Có nghĩa là họ có beef với những người nổi tiếng ấy, thì mẹ mình kiểu là một cái thằng cái từ chỉ vô danh là cái gì nhỉ? Không vậy, không phải từ mà là kiểu cụm từ chỉ sự vô danh vãi lồn nè. Quyền mẹ rồi. Nói chung là tôi vô danh vãi lái và chắc chắn là bọn nó sẽ không bao giờ sờ cái tôi, trừ khi là tôi lên kiểu tầm 1000 follower hay là sub hơn trăm á. Là sub hơn 100 cũng bình thường nè. Mà sub 100 nó cũng khá giàu đấy, đéo đùa đâu. Đẹp. 今の私は霊分隊の一員のようなものです。普通に接していただいても構いませんよ。Tôi đang để category là PGR mà.
ông cũng chơi PGA để tìm thấy tôi à? Hay là kiểu trước khi tôi chuyển danh mục thì ông tìm thấy tôi trong cái danh mục Genshin? Vậy à, tôi không nghĩ từ mẹ vậy à, tôi không nghĩ là nói mấy từ slur sẽ không sao ấy. Đúng rồi, slur slur với cả là thậm chí là ông nói hẳn ra cũng chẳng có sao đâu. Tất nhiên là tôi sẽ không dùng rồi nhưng mà căn bản là tôi cũng không phải kiểu racist như vậy. Chỉ là kiểu dốc cùng mấy thằng bạn cho vui thôi chứ tôi không kiểu không bao giờ binh kiểu gọi là theo lên trên mạng xã hội hay gì cả. Tại vì là nếu mà làm như thế thì đỡ hay không? À không, tôi tìm theo từ khóa là Việt à? Ah damn. Thế là tôi để cái từ khóa Việt này cũng giúp ích phết nhỉ? Vietnamese này, tiếng Việt này, Việt Nam này, English này, Asian này. Quà tặng được bật á? What the fuck, sao lại quà tặng? Có lại quà tặng được bật? Nó tự động thêm tác vào à? Tại vì tôi stream Genshin ấy là tôi thấy có cái drop được mở ấy, kiểu người ta cứ xem xong người ta sẽ được nguyên thạch xong được quà các thứ thôi đấy. Drop enable, tôi để drop enable xong nó cho luôn vào là quà tặng được bật luôn. What the fuck. Đôi khi smart đến mức hơi đần quá. Đánh pancake tí. Lồng đau bóng ma, Phantom Pancake. À đúng rồi, đi nâng Frederick nhỉ. Từ bây giờ tôi bắt đầu stream á, tôi không có một cái giờ stream nhất định, nhất là khi tôi là một cái thằng stream vô tổ chức vô kỷ luật. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là tôi sẽ stream bất cứ một lúc đéo là tôi muốn stream. Đấy. Tôi biết nó hơi gacha cho người xem nhưng mà tại vì bây giờ kiểu tôi đi học về các thứ, tôi ít khi là muốn stream sớm lắm, tôi toàn phải kiểu phải trì hoãn vãi lồn xong tôi mới stream. Bình thường ấy, nếu mà bình thường mà tôi không có trì hoãn gì thì sẽ là tầm 8 giờ hoặc là 7 giờ đó, 7 rưỡi. Hoặc là muộn hơn nữa thì là đấy, trong khoảng từ 8 giờ đến 10 giờ đấy. Thế cho nhanh. Ôi, nâng mềm. Thì tôi phải đi ngủ rồi. Ok. Ngon nha, bye. Tôi cũng còn 2 lọ serum này. Phải đổi đó revenge đi, đéo này. See you, alright, see ya. Good night. Max. Hay là để lại để chạy? Nè. I'm too tired, tôi chạy có chuyện man.
thể nhỉ? 死ね Gần 12 giờ rồi. No. 滅びなさい死を許しません呼んだか人事を了解死ね邪魔するな死ね私も行くよ死にとなって消えるからルシアに勝ったかなあ早く言えよ口に出しても一回ギターを鳴らして2拍 7, 3, 6, 8 Damn. Tệ vãi. Một lần battle, một lần kiểu min mẹ luôn. Muốn đổi Patrick quá nhưng mà kiểu tôi thấy đổi như này nó hơi đần ấy. Tôi cứ đổi những thứ gì để mâng để nâng được meme chắc đã mâng. Nó được 9 luôn. Dã man. 10 chắc rồi đã. Patrick. さあ人生全部がバカみたいなのに流れる白い雲でも想像力が君を望んでいるあの夏にずっと君がいる 生き急いで数十年許せないことばかり Ây da, 詩に書いた人生 không có hộp meme phò rồi. Không biết là có English Veritas không? Đéo có vãi lồn. Để có English rồi. 何かに待ちぼけ去りすべりの花が咲くこのまま Spring Breeze, Shadow Guard. Shadow Guard là cái đấy thôi. Damn, không. どこか遠く Damn, 国で浅い damn. 隙間をさまよいながら Corrosion. Come on. さあ人生全部で君を Dream Eater. Cái này là Chrome. Midnight Fever. Damn. Damn, she look hot. Tại cả lồn fishnet nè. Trời ơi. Ôi. Gì đây? Lucia Dawn. À. Tavi Desert. Con này đéo đấy. Damn. Chú. もういいかいこの歌で最後だから何も言わないままでも人生なんて終わるものなのさ Hypertune. から歌えもさあ人生全部がバカみたいなのに流れる白い雲でも想像力が僕を望んでいるあの夏にずっと君がいる Đổi được meme nè. Nói. Để đổi được này. Cái gì? Cái này. Ấy. À, cái này là của cấp. Raja. Sorry. Hay là đánh tên Cage tí.
Nè rồi. Sau khi nâng xong nền, mình nâng Frederick, chuẩn bị cho Alpha. Start movement speed can be stacked up to 3 times. Ba chín à? Trời ơi. Story replay. Enemy manual. À, có manual này. Ui, elite các thứ này có hết này. Boss. Damn. Sassy. Tailor made. Everything difficulty. Torturous. Trade fun torturous. Challenging. Fun như buồn. Enemy trait dexterous. Multi-attack. Huh. The fuck? Rosetta. Thế thì phần sau bay đâu ấy? Phần sau biến thành giáo. Đâu, phần sau hình như biến thành khiên. Và cánh. Đâu, cánh là trên người mà. Chắc là biến thành... ok. Khiên. Chắc là khiên. Rosetta fun challenging speed tester. Mutate. Okay. More than one production. Nhiều dữ liệu thế. Damn hot surprising. Challenging melee flat. Surprising. Đối với tôi con này mới thực sự là surprising. Elite. Đây, con mẹ con lồn này khó chịu vãi lồn. Thề. Tanky Torches Challenging. Đĩa hiệu Multi-attack. Còn như lồn. Cách con này vãi lồn. Easy. Nhấn. Vẫn chỉ còn easy đánh cho đỡ phên.
con này cũng được. Con này cũng được. Đấy, cũng được. Hay. Rất hay. Con này hay vãi luôn. Đấy luôn. Con này lồn ấy đi, con mẹ mày, con này như lồn ấy đi, đéo hiểu sao battle đánh con này như con cặc vậy, đánh đéo có cái mẹ gì. Boring vãi lồn. Boring. Surprising. Với cả Fortress. Rating như lồn, difficulty như này. Thiết kế những cái đầu cặc vậy. Ít nhất từ cái gameplay. Cái này thì nhìn được, nhìn rất ổn. Skill cũng có ở đây. Okay. Phantom cái là đấy à? Thế? Yes. Ồ, sao con này giống Bakugan ấy? Damn. Bakugan này. Katana. Mình làm katana phải đồn. Levi gun á. Levi kiểu levitation à? What the fuck? Levitate à? Súng lơ lửng à? Cannon. Firecrackers. What the fuck? What the fuck? Dagger. One light. Có nhìn đẹp hết. Reaper. Khá chắc là một cái dành cho cái này. Watanabe People. Transcended. Ở đây hôm trước tôi đã ra vũ khí 5 sao này. Hay vậy đấy. Vậy là ra đồ của Transcendent chứ không phải là của bọn ra của bọn Construct còn đỡ, kiểu con khác còn dùng được ấy. Đầy sao lại có hai category katana này? Damage for overclock indicator. Hả? Cái rank này có ảnh hưởng các bạn không? Bằng bạn không? Ta không muốn đầu tư làm những ra Veritas thì hên. There's like 3 situations you can be in. Situation number 1, you've been playing for a long time, you have Kokomi, you have enough primos to guarantee Nilo and Nahida. If you're in that situation, you probably already have pretty high constellation on Changeling and Beidou and Barbara. So the 4 stars are pretty underwhelming. If you are a relatively new player who doesn't have a lot of primo temps saved up, doesn't have Kokomi, then it's going to be hard to make Nilo very good. And the third situation is if you are like a relatively new-ish player, but you do have enough primo to guarantee Nilo and like that's good. That's a situation where a banner like this would actually be quite good for you. You also end up getting a little bit
Because since you basically have to commit to get other specific units, if you only have enough Primogenics for those units, and then another unit comes out and it's a unit that you think looks cool, or you really want, or looks good, or whatever, then you're gonna have to decide, okay, well, do I actually go for Nahida? Do I actually go for Kokomi? Or do I go for this unit that I like? And that's gonna put you in a really shitty situation. Because Nahida is not out yet, and she's likely going to be part of Nilo's best teams, and because of the things I've mentioned, I really do believe that if you want to go for Nilo, it's better to wait for a rerun. Units get rerun, we'll get her rerun eventually, and unless you just really like her animations, really like, which like is fine, right? If that's the case, you can go for her. Like never think that I'm telling you that you can't go for a unit because you like them. If you like them, go for them. But if you're going for her because you think the gameplay is cool and you just think that she's gonna be good, I really do think it's better to wait until her rerun. That being said, Xiangling and Beidou is still better than, like, I don't know, playing Sayu Constellations. The people that want to get them are more likely to be people that already have them, but also, it's still Xiangling and Beidou, right? It's still actual good units that actually have good constellations. So it's not like the worst banner we've ever had. I mean, a lot of similar things can be said with Albedo. By the time this comes out, I'll have an Ask the Jeff Albedo out where I talk about his full value, so you can go watch that. Now let's move on to the weapon banner. God. The fuck is this, man? This is an interesting weapon banner, as usual. This is a Oh shit, wait. Interesting. Name a more iconic duo. Sakbo is pretty bad. It's not really good on anyone. Very There's test. characters that it's used Frozen? on, namely Okay. Diona, It will be kinda Goro. perfect. It's okay on Yelan. It's okay And on everyone. Kole. It's fine on Sarah. Man. One thing that you'll notice is that it's basically always better to have Fav. I'd say the only situation where it's better to have Sak is in very, very niche situations where you are using Diona and you really need that cryo energy. Generally, Fav will be better because it generates energy for your whole party and it's less real time because you don't have to hold your E twice on Diona. Having the option to go for Sak when you're playing things like Ela teams, when you're playing an Ayaka team where you just really want to get a lot of energy so you don't have to worry about batterying too much. But generally, Fav will basically always be better, and because Fav is literally a free-to-play weapon, you get it from playing the story. Dragon's Bane is a decent weapon that has one massive issue, which is that it's full arm, and there's just so many good full arms. That being said, because of Raiden, Hyperbloom Raiden specifically, being a team that's gaining some popularity that I personally like quite a bit, Dragon's Bane is the best weapon. It's not the only option you can go for. The Moon Piercer, where you still have some EM, but you also have an attack that you can pick up on another member of your team, is also pretty decent. Dragon's Bane is a bit better. That being said, the refines don't do anything for it because they don't increase the reaction damage that Raiden's gonna do. Just keep that in mind. The only characters that actually care about refines on it are like Xiangling, who would rather use catch. I guess Rosaria, who would rather use catch if you're playing her in a melt team. Hu Tao doesn't have a better free-to-play option. Her weapon options that are better are either locked behind Battle Pass with Deathmatch, or they're 5-star weapons. So that's kind of the only character that actually, like, actively kind of wants a Dragon's Bane. If you look at, like, the new comps with Dendro, the only one that really wants Dragon's Bane is the Raiden teams because she doesn't use energy, because she doesn't use burst. If you look at stuff like Toma uses energy, and it's really, really difficult to get enough energy recharge to be able to use Dragon's Bane. Like, you're gonna need to have, like, over 30% energy recharge on an EM Goblet. An EM Goblet is already incredibly difficult to get to begin with. You need to have a lot of ER on it on top of that. It's very, very hard to be able to run Dragon's Bane, so most of the time when you play Toma, you'd rather actually run Cutane Cross Spear or Favonius Lance. Brain Slasher, a little bit less bad because now it's an okay free-to-play option for Beidou. Oh yeah, and also for Brain Slasher, I'm talking about Aggravate Beidou, not like Taser Beidou. It's really bad on Taser Beidou. It's always been a pretty decent weapon for Diluc. It's kind of it. Even on those characters, you'll generally have better options. It's just, I guess it's okay. Alright, so Sakbo, Dragon's Bane, and Rain Slasher are not weapons I'm particularly happy to see on a banner. Then we got two new weapons. We got the Wandering Evenstar and the Zyphos' Moonlight.
both of which are pretty decent. The Wandering Even Star, so it gives you Elemental Mastery as its substat, 42 type, so 510 base attack at level 90, 165 Elemental Mastery, and then following effect will trigger every 10 seconds. Basically, it's always active. The character will gain 24% of their EM as bonus attack, with nearby characters gaining 30% of the buff. If you play it on a character that is actually building full EM, because it's the Catalyst and because Nahida is coming out relatively soon, we can talk about Nahida. So you're at like 940. Now, if you play on-field Nahida with her burst, you can actually gain another like almost 250, probably around 250. If you're going Gilded Dreams, you can gain another 230, right? That's a lot of Elemental Mastery. The biggest problem with this is that Nahida's passive makes it so that once you reach over 1000 EM, your Elemental Mastery starts becoming a lot less valuable, because below 1000 EM, the more EM she has, she actually gains crit rate and damage percent based on how much EM she has, but it caps out at 1000. So any EM above 1000 is like basically useless. It's not that it's useless, but it's less useful. But even if you were to like just build her full EM and just focus on that, that's what, 24% of that. It's a 340 attack buff with about 100 attack buff to the rest of your team. About 100 attack is generally going to be, right, if we look at our base attack of my characters, right, he's at 751, so 100 would be 13%. Right, she's at 919, so it would be about 11%. It's generally hovering between 10 and 15% attack percent. Right, so 100 flat attack is the equivalent of like between half and 3/4 of a noblesse buff, which is decent, nothing crazy, but is, considering that all you need to do for it is to use the weapon, and because the weapon with the EM bonus gives you a lot, it's decent. If you start getting higher refinements on it, right, it goes to up to 48 at refinement 5, which is gonna double this, right? And that's actually a pretty decent buff. Now, the biggest problem with this is that it's not always gonna be worth it actually going for this amount of EM. The amount of stuff you gain from having a higher buff will be lower than the amount of stuff you lose, or it'll be lower than the amount of stuff you lose by just overstacking EM too much. So more realistically, you're probably just going EM Dendro crit in a team like this, which means that the buff is 150 at 5 and around 75 at R1. The biggest issue that Wandering Even Star has is basically that these are decent buffs, but this is when you have 1000 EM. And there are not a lot of characters that will actually get to 1000 EM. It's very, very difficult to actually make it so that you get that much EM on a lot of the Catalyst users. When you look at someone like Hazo, you can actually get a pretty high amount of EM, so it's pretty decent on him. But part of what makes it good, right, is the attack buff that you give to your own character, the one that's wearing it. And if your character doesn't have a lot of damage percent and a lot of crit rate, crit damage, because you're building full EM on them in order to get the higher attack buff, then that higher attack buff doesn't get multiplied by as much when it comes to your damage percent and your crit. So it actually isn't as valuable as it looks like when you just calc, okay, well, how much EM can I get to? As like the very, very like conclusion for this is, I would consider Wandering Even Star to be very similar to what Ali Hunter was when Fischl was, or when it was initially released for Fischl, where it is a good option that can actually be the best 4-star option that you have, but it's also not really by much. There's a lot of situations where it isn't actually the best option. We actually have so many Catalyst users that are just not that good at like being built for damage, and so most of the time you'll use the supportive Catalyst options, but the actual Catalyst options we have are really good, right? You have the Widsith, that is a relatively like somewhat situational weapon that's really good at front loading your damage, right? Because it gives you a massive buff, but for a short duration with a long cooldown. Sacrificial Fragments, when it comes to EM weapons, when it comes to the characters that care about EM, you got Sucrose basically and Hazo. Hazo doesn't like Sackfrog that much because the additional E is nice, but if you build him full EM, the damage on his E isn't all like that insane. It's still good though, but Sucrose is really where Sackfrog is really, really good because her AoE is really large, so it's really easy to proc it even if you don't have high refine. And then on top of that, it's just, having the additional grouping from the Sacrificial Fragments is incredibly useful. The additional energy generation, it helps you make your setup easier. When we go back to the damage focus units, as a very solid option. For units that need energy, Oathsworn RI is pretty decent. You've got Mahamare for characters that like EM but are still damage focused. That's actually a pretty solid weapon. And then on top of that, you have so many good support options. You have the Thrilling Tales, you have Hakushin. Wandering Even Star is very much a weapon that does both. It's both a support option and a damage focused option. And it's only going to be really good on characters that want to build actual really high EM.
right? The characters that would want Vãi to lồn. have the EM and the attack like together the most are generally characters like Yanfei or Klee, who can actually vape because your EM and your attack can be multiplicative together. But on those characters, you don't want to build too much EM because the EM scaling for vape, like it falls off relatively early. So you don't want to get too much EM. You want to get a lot of crit, a lot of damage percent, which means that the amount of attack you get from the passive isn't as high. But yeah, so like I said earlier, it's very similar to Ali Hunter in the sense that there will definitely be situations where it's the best 4-star option you have, but I would argue that it's niche enough that not that it's niche enough, but that it's not common enough to justify really wanting it. If you do end up wishing on the weapon banner, definitely better to get than 7th Dragon's Bane or an 8th Sacrificial Bow. And then finally we have Zyphos' Moonlight. Basically the exact same thing, same stat line, Elemental Mastery, but with two main changes. A, it's a sword instead of a catalyst, which means that the characters that it affects are different. And B, it gives you energy recharge instead of attack. Zyphos' Moonlight is a very solid weapon. It's probably the best limited 4-star, like weapon banner only 4-star we've gotten so far. The characters that would like to use this, right? You've got maybe Kuki and Hyper Bloom teams. You've got maybe Kazuha. Actually, Sunfire Jean does, so potentially Jean. You could use it on Revmelt Kea, but not really. You could use it on Titsing instead of Iron Sting, but Iron Sting will be better. I guess you could use it on Albedo, but like, bruh. It's mostly these three. If you look at the amount of EM they will get to, if you build triple EM Kazuha, you'll get 187 times 3, plus the weapon, plus his Ascension, plus, let's say, about 100 in substats. Okay, yeah, okay, 940-ish. Then Jean and Kuki, you're basically gonna have the same thing, but without the Ascension. That being said, in Kuki's case, you can actually use the Gilded Dream set, so that's another 230. Alright, on these two, you kind of need to go VV, whereas on Kuki, you can get away with Gilded Dreams. So, at Refinement 1, this is going to be 0.036. It's about 33%, 34% energy recharge, 30 on Jean, almost 40 on Kuki. Oh yeah, I guess you could use it on DMC as well. On DMC, you're not going full EM. This is R1, this is R5. And as you can see, right, with high refines, you actually get a lot of energy recharge. The main, like, use for this is that in Kazuha's case, Iron Sting passive doesn't really give him anything, so you very often want to run him on a Favonius Sword. Now, the Favonius Sword has a very good passive and has an ER substat, but it is very, very possible that you end up in a situation where you have too much ER on your Kazuha. Now, when you compare it to Iron Sting, because with Iron Sting it's actually quite difficult to get enough, you will often find yourself in situations where you want to go Energy Recharge Sense if you have to go Iron Sting. If that's ever the case, then Iron Sting is worse than Favonius, literally just for Kazuha's personal output. But then on top of that, the Favonius passive also helps the rest of your team. With this weapon, with the Zyphos Moonlight, you actually get a bunch of energy recharge on Kazuha with the passive, which helps you reach the energy requirements more easily. And you also, right, get a team buff, right? This is the R1 self, R1 team, which is 30% of that. It's about 10% ER to the rest of your team, which is actually quite valuable. That being said, one thing that is good to remember is that Favonius weapons really are broken. So if we look at an energy calc, let's say you play Kazuha in let's do international. Okay, so total amount of energy, ER requirements, Child is 40, Bennett is 60, Kazuha is 60, Tangling is 80. So these are average ER amounts. Do keep in mind that, like, there's a lot of assumptions that can change how these numbers end up changing. And so this is without Fav. When you look at with Fav, and as you can see, the Favonius weapon has reduced ER requirements by 25 on Child, 30 on Bennett, 45 on Kazuha, 35 on Chanling. Now, in Kazuha's case, this one is kind of a lie because the Fav itself is giving you 60, which means that it's actually not this. It's like at the very least 160, more like 170. So you're actually more saving like 20-ish%. Anyways, point being, in a situation like this, in a team like this where you can actually potentially get 2 Fav procs, the amount of energy recharge that Fav gives to the rest of your team, right? It's not directly energy recharge because it's energy, but is the equivalent to something that can be upwards of 30 to 35 to maybe even 40%, depending on how many particles you're generating on your team. Like we just said, Zyphos' Moonlight gives
gives at R1 about 10%. Which means that when it comes to the energy generation for the rest of your team, Fav is still generating a pretty significant more energy. That being said, because the Zyphos actually gives self energy that is higher than Fav, but basically, right, in Kazuha's case, right, his ER requirements go down by 34% if he's on Zyphos. It's still at 157, which could be potentially difficult to get through substats, but it's a lot more realistic, obviously. But yeah, anyways, I'm going through all of this to basically just show that while Zyphos definitely can be a better option, it will not be a better option in every single situation. There will be situations where Fav is still better, and considering this is, in order to get it, you have to go on the weapon banner. This isn't a weapon that you get from losing a from getting an off banner on standard or on a limited banner, right? You have to specifically wish for this weapon banner to get this weapon. The fact that it's not always better means that there's not that much value in going for it. If you do end up getting it, it is very much a strong weapon, and it is likely a weapon that you will want to be using. Specifically in characters that can't really afford, or in teams that can't really afford to swap into your Fav weapon more than once per rotation. If you only do get one per rotation, then they're actually mostly similar in terms of the energy generation, Fav being ever so slightly better for energy generation, but Zyphos substat in terms of, like, for Kazuha is a lot better. TLDR of all of this, Zyphos is a good weapon with the nerfs that they gave to it from the initial, like, beta version of it that we had leaked a very long time ago. It isn't just strictly better than Fav anymore. Because if it was that, right, 52 instead, right, at R1 it's giving 50% to self plus 15% to the rest of your team, and that's kind of just a bit too good. But as is, I would say a slightly better option than Fav for Kazuha overall, but not better to the point that it's worth going for. And that leaves us with only the 5-star weapons. So let's take a look at the Key of Kajnisu. I'm probably not pronouncing that right, I'm sorry. It's a low base attack, high substat weapon with HP% substat, which is already kind of bad because it makes it a lot less versatile because not as many characters want HP%. HP increased by another 20%. When a skill hits opponents, you gain the Grand Hymn effect for 20 seconds. This effect increases the equipping character's elemental mastery by 0.12% of their max HP. This effect can trigger once every 0.3 seconds, max 3 stacks. When you gain 3 stacks, or when you refresh it, the EM of all party members will be increased by 0.2% of the equipping character's max HP. This is a weapon that when you hit enemies with elemental skills 3 or more times, you buff your team's EM by 0.2% of the wearer's HP. Let's calc how good that can actually be. So 71k HP with this weapon, which means that the EM buff is this, multiplied by 0.2%. Around 142, yeah, which is more than an instructor, and it has 100% uptime. It's pretty good. It is going to be Nilo's best weapon. It's pretty straightforward, that's kind of all there is to it. She's not the only character that could use it though. Let's talk about it for Cookie. So in Cookie's case, it's 12 to 89 base HP. Now the HP% is going to actually be a lot very, very different because in teams where you actually want to play Cookie, you want to play Cookie Hyperbloom, and you want her to be full EM. Alright, so the amount of HP you actually have is going to be closer to 35k with this weapon, which gives about a 70 EM buff to the rest of your party. It also gives like the self buff, right, which is 0.12 times 3, so 0.36 self buff, right, which is 127. Now that is actually less than our instinct. It's also less than Zyphos' Moonlight. And generally in teams where you play Cookie Hyperbloom, you don't really care about EM on the rest of your party. It is going to give you better healing because it's a lot of HP, and a lot of HP is going to obviously make your healing better. But in terms of damage options, it's actually not that good. It can be good if you end up playing your Cookie in Aggravate teams, where the rest of your party actually does care about the Elemental Mastery. Because in Aggravate teams, well, that 70 EM to the rest of your party actually kind of matters. That being said, it also does mean that her personal damage is going to be lower, so I'm not necessarily certain it's going to be actually worth doing. 0.2% is applied to the character too, is it? My mistake then. I take it back. I thought the 0.2% didn't apply to party member. I didn't read properly. So it is actually going to be slightly better than the other EM options. If you don't have any substats on HP%, if you just have the bare minimum, it's a little bit worse, but not by much. Actually, no, it's not. Wait, I'm fucking dumb. This is still better. This is 165, it's not 187. Yeah, okay, it is still better. But yeah, so that's nice. All in all, this weapon is obviously quite good on Nilo because Nilo's kit scales really well with HP. Nilo's teams also scale really well with the rest of your party having Elemental Mastery, so the passive is really good. When it comes to non-Nilo characters, it's okay. It can be a decent option on characters like Tuki, but it's not going to be like way above the other options unless you start getting into 5-star weapon refines, which is,
It also looks like shit. True. Good take. It's not, I don't know if it actually looks like shit, but it doesn't feel like it fits Nilo's color scheme at all. Right, there's also Lila that's coming soon. Lila can be built with a bunch of HP as well. Lila 11092. That's a pretty similar to Kuki. That being said, I don't expect Lila to be very good in reverse melt teams because the way that her energy works, as far as we understand so far, her skill, it gives her a shield, and while the shield is active, when you cast elemental skills, it will generate stars that will then home into enemies and deal damage. But her energy generation is not locked behind casting the shield initially. It's locked behind the stars going on the enemies. And if you ever lose your shield, the stars stop going on the enemies. So you lose your energy generation and you just don't get your burst back. And so I expect Lila to be a unit that is a fine defensive option in freeze teams because you have another form of defensive utility by freezing the enemies. But in reverse melt teams, I don't expect her to be all that good. So the self-buff EM doesn't matter that much, so it's mostly the team buff, but if you're playing her in freeze teams, the only unit that cares about the EM is going to be your animal unit. It's gonna be okay, it's not gonna be that insane. That being said, it does have, obviously, the HP substat, and Layla is an HP scaling character, which means that in terms of damage, it will actually be pretty decent. All in all, it's an okay sword. If you go for Nilo, it's her best option, but it's less valuable to her. I would expect it to be less valuable to her than getting Nahida and or Kokomi, so it's really not something I would see myself recommending if you want to go Nilo. And if you want to go other characters, I don't think it's really worth going for. And then all that's left is the Jade Cutter. Jade Cutter is a good weapon. Very, very generalist because it has crit, so it can be used on basically anyone. It does have the downside, because it's crit rate and not crit damage, that if you have a way to give your characters a lot of crit rate, you can actually go over 100%, which is wasted stat. So when it comes to freeze teams where you use Blizzard Strayer, for example with Ayaka, when you go Jade Cutter, you'll very, very often find yourself overcapping. I think you actually overcap even with no additional substats. If you manage to have no crit rate, you actually overcap even with no additional substats. If you manage to have no crit rate substats and only attack percent and crit damage, it can actually be a pretty decent option. But if not, it's kind of to the point where sometimes it'll just be better to use the 4-star options, depending on how much crit you have, obviously. Other than that, it's a pretty solid option on most characters. It's a solid option on Ayato, solid option on Kutsing. If you play carry Bennett, I guess, it's a solid option on Singto, on Kea and Reverse Melt. It's a generalist weapon that isn't really anyone's signature, so if you want to go for Nilo, it's a nice weapon to lose your 50-50 too, I guess. And that'll be it. So, as usual, weapon banners are a fucking scam. They can give you stuff that you want, but do keep in mind that weapons do not change playstyle. There's two situations in which you might want to go for the weapon banner. Situation number one, you just really, really, really like a character and you think that the weapon looks cool on them or something, or you want to be able to say, oh, I got this character's signature weapon. But if you do that, do remember that it's going to make it harder to get other characters that you like in the future. And then the second situation is you do not care about getting more play styles. All you want is bigger numbers. I don't think that's a lot of players, but I do think that there are some players that just want bigger numbers because they find it fun to kill things faster. So if that's the case, then you might want to go for a weapon banner, but just do keep in mind that, yeah, it's a bit of a yikes. As I said in my last banner analysis video, never go for a weapon banner for a 4-star because you will not get it. The way that the odds work for stuff like that, you're guaranteed, basically guaranteed, that if you do 50 wishes, you'll get about 4-ish of these weapons. Well, you can't guarantee which ones, and there's no epitomized path for the 4-stars. There's no way to guarantee pity that, okay, well, I got Favlance and Machaira Aquamarine 3 times each. Now I'm guaranteed to get one of the other 3. No, there's no pity system like that. So you're guaranteed to get some of the 4-stars on banner. You are very far from guaranteed to getting the one you want. Yeah. Leave a like, leave a comment, all that shit, right? I don't know, it's the good old call to action. Do the thing I'm telling you to do. If I don't tell you to do the thing, you're probably not gonna do it because you're just vibing. But if it's not too much of an ask for you, leaving a like really does help. Leaving a comment, it can either be on anything I've said before, or you can just say a nice message, whatever. You know what? Actually, if you're gonna leave a nice message, leave a nice message for the editors, alright? They're doing an insanely good job, and I'm incredibly lucky to have them. Thank you for watching. I'll see you guys around.
That's a lot of comments, man. Okay, let's get the fucking Venti versus Kazuha shit out of the way now, so we can skip every Venti versus Kazuha team question after that. Here's the way I think about it. Most units in this game, they're like Swiss Army knives. There's a lot of things they can do. You can use them in a lot of different situations. Venti isn't like that. Venti is like a wrench, right? They use to turn like big ass bolts. If you try to use a Swiss Army knife with a wrench branch on it to loosen a big ass bolt, it's possible you'll be able to do it, but like it's very clearly not the tool that was made for the job, right? Whereas if you try it with Venti, it's gonna be smooth like butter. The best way to visualize Venti basically is as the counter to a specific type of content in the game. Venti isn't a unit that you pull for to make your specific teams stronger. Venti is a unit that you pull for to make your matchup against specific content better. That being said, in recent Abysses, the content that Venti counters, well, it hasn't been very present. I don't think that it won't be again. I think it not having been present in recent Abysses is basically a sign that MiHoYo's like, yeah, Venti's been good, like too good, for too long. Before the first time we really had heavy single target or heavy enemies situations, Venti was basically good every single Abyss. I think that the most healthy way to balance Venti is to, about half the time, have content where he's good, or a third of the time. And I think that's what MiHoYo is gonna do. Another thing that people often fail to realize is that even when Venti isn't good on every chamber, it's really, really rare that Venti isn't good anywhere. Let's go take a look at Spiral Abyss matchups, the ones that have been quote unquote bad for Venti, right? And this was the first one that was like arguably bad for Venti. But if you actually like think about it, this was before the Nobushi nerf, the Nobushi and Kairagi nerf. And unironically, in my opinion, the hardest chamber of that Abyss was chamber 1. And Venti was hella fucking good against this. Now for this one, this was actually an Abyss where Venti wasn't that good. But even then, Venti was really, really good on chamber 1 first half and on chamber 2 second half. And so if you were willing to reset and change your teams around for specific chambers, Venti still had a lot of value. Being able to group these enemies together is so valuable and like prevent them from attacking. He obviously didn't have much value here though. The Pyrolector Abyss, Venti was actually really good here because really, really valuable against this chamber. You get to clear the first wave really quickly and you get to group the enemies really quickly as well. And pretty valuable in chamber 2 because actually grouping the heralds is really valuable, especially if you freeze them together. And then he wasn't very valuable in chamber 3, but in my opinion, chamber 3 was the easiest one of the 3, as long as you were willing to reset and change your teams around. And in current Abyss, he's not very good. There's only been 2 Abysses that don't have a chamber where Venti's just really good. And so even though they've been focused on making Abysses that like quote unquote counter Venti, he still has a lot of value every once in a while. Another thing about Venti is people often forget about his energy refund, which is really, really fucking good. Even when he's not the wrench against the bolt, right? Even when he's not against his specific type of content, he's not bad. He's just not a broken unit, but he's still a solid fucking unit. He's still not bad at all. But yeah, like in terms of like, should you pull for him? The reality is it depends on what you want. Venti will basically never, unless you're playing a Morgana team, the best way to make your teams do more damage. Venti is a way to negate a specific type of content, which in my opinion is annoying. Mobbing content where there's a lot of small enemies is really fucking annoying. You always run out of stamina chasing after enemies. I hate it. And Venti just solves that. You'll never be in a situation where you need to pull for Venti. Venti's a very nice comfort unit to have though. If you're only using one team that would want a Kazuha, for example, let's say you're playing like this on one side and an Ito team on the other side, or this and an Ito team, right? Kazuha is not a good pull for your account because Kazuha is not actually an improvement over Sucrose in this team. And even in teams where he is an improvement over Sucrose, like in vape teams where he's an improvement over Sucrose, it's a very small improvement. And so Kazuha doesn't actually have that much value in situations like that. It's either when you're playing teams where Sucrose isn't that good, so mono element teams, or you're playing 2 teams that would want a Kazuha / Sucrose. So for example, you've got this team on one side and you've got an Ayaka team on the other side. Can I imitate a Venti voice line?
I'm gonna assume he wants the Japanese voice lines. ここだよ Kokodayo? ここだよ Kokodayo? 風だ Kokodayo? ここだよ Kokodayo? 風だ Kazeda? There's your imitation. In response though, Mr. Socks, when is your Shinyan guide coming out? Does Venti really lose his value against larger enemies? Socks, when is your... There's your imitation. In response though, Mr. Socks, when is your Shinyan guide coming out? Does Venti really lose his value against larger enemies? He does lose value, but he doesn't become useless. He's just not as good as he is against smaller enemies. I have Ganyu and I was thinking about pulling Venti to play Morgana or the Chinese version of Morgana. Do I think it's worth, or should you just save and wait for Kazuha? It's definitely, I'm not a fan of the Morgana team. I don't think it's fun to play. And I think it's a little bit situational, which I don't quite like all that much. But if it's a team you want to play, then yeah, going for Venti is definitely a good idea. How strong does Venti suck? It's a lot stronger than like all the other Animo characters. Its range and strength is like really a lot. Do I pull for Venti or wait and C6 my Razor? Well, Razor is not a particularly good unit, but it's up to you, I guess. I would go for Venti out of those two things. Full EM or crit? Especially since Venti doesn't have talents like Kazuha that benefit from having tons of EM. If crit is better, how much EM does Venti need? Okay, the answer to the full EM or crit question is yes. You can honestly go for either because they're very similar in damage output. Crit build scales slightly higher because your crit, your attack, and your damage multiply themselves together, whereas your EM is just like it doesn't multiply with other stats. And so when you have a lot of them, it's better to go for a crit build. But like the breakpoint where crit starts being better than EM is like a really high investment. And so realistically, they're basically the same. However, there's an exception to that, which is when Venti triggers chain reaction. So for example, if I play a team like this, Venti's actually getting a few of the electrocharge reactions. I don't think he's on the right stuff, is he? Yeah, he isn't, yeah. But his EM is killing both his normal swirl damage and the damage he does when he triggers electrocharge. So that's a situation where the EM build is basically just always better. What weapons do I recommend for Venti and Freeze comps with either Ganyu or Ayaka? Are there any good team comps outside of Freeze for Venti? His weapons depend quite a bit. In freeze teams, you might actually find yourself in situations where you don't actually generate enough energy, which means that Fav is actually a pretty decent option on him. Otherwise, Viridescent Hunt is always a good weapon on Venti. I mean, Viridescent Hunt is a good weapon on everyone, but what Viridescent Hunt lets you do is it lets you group enemies for longer and sometimes abuse fall damage. And then obviously, because of the whirlwind, you keep enemies grouped for longer. That being said, it is a weapon that needs like micromanaging. You need to remember to use it properly. If you buy the battle pass and you have this, you might want to give it a shot. Then otherwise, Stringless is very good. Generally with what's considered the best 4-star option for him because it gives him EM, but it also scales his damage. And when you go full EM, like you still do some of your damage with your talents and all that shit. And so this is still actually useful. Other way around, when you go crit, you still do some damage with your swirls. And so the EM is still actually useful. And because the passive is so good, it just ends up being a solid choice all around. Wimloom Ode, very similar in that regard. Now for the 5 stars, Elegy is obviously the best one because it gives you a bit of EM, right? 60 EM at as a baseline and another 100 when you proc the effect, which is like almost as much as a level 90 Stringless in terms of elemental mastery. But then on top of that, you get ER substat, which helps with your substats a lot, and you get the effect that's just good for the rest of your team, right? Like Elegy is like basically almost as much damage as the other weapons, except it also has a really useful effect. So Elegy is generally Venti's best in slot. Skyward Harp is also fine, but Stringless is actually like High Refined Stringless is often better than Skyward Harp on Venti because the EM is valuable. Even on a crit build, the EM is very valuable. And then, is there any good team comp outside of Freeze for Venti? Animo Quickswap cores are really strong. So if you play Venti and Kazuha together, and then you've got basically 2 options. It's Animo Pyro Quickswap and Animo Quickswap with Electrocharge. So Animo Pyro Quickswap is Venti, Kazuha, Bennett, Xiangling.
I find it to be a team that is both like quite strong and really straightforward and easy to play. And there's the with Electro Charge, in which you generally want to play Thundering Fury Kazuha with like Barbara Fischl or Kokomi Fischl. But those teams aren't very popular, so generally it's not really a team comp for Venti. Venti isn't part of your team comp. What's the ER you want on Venti in order to spam burst off cooldown? It really depends on the team, but we can do it for an Ayaka. We can figure it out for an Ayaka team. So in a team like that, he's gonna need something like 125, between 120 and 140 ER, basically. There are gonna be teams where he needs more ER. So for example, let's say there's a team where you use him and you only get 1 E per rotation, because you can't really swap into him. And it's a like shortish rotation, so you get like 15 particles total. Then you're gonna need something like 200 ER. One of the upsides of Elegy is that it has an ER substat, which makes it really fucking easy for you to meet the ER requirements of basically any team. Yeah, and he also gets 32% ER from his Ascension. I already have C0 Kazuha. Is it worth to pull Venti or wait for C2 Kazuha? Same thing as usual, as earlier. C2 Kazuha is just gonna give you more damage. Venti is gonna give you a way to solve a specific type of conflict. Is Venti mandatory for Morgana? He isn't mandatory, but I would say he is a lot better than the other options, because not only does he group enemies very, very tightly together, which makes it like, which buffs Ganyu's damage by like taking advantage of that like quote unquote quadratic scaling, he also helps with the energy generation so fucking much. Ganyu's energy generation is actually really shit. She gets 4 particles from herself per rotation. If you play her with Rosaria, that's another 6, which is 10 particles, which is like 30 energy. Then with an Animo and a Hydro character, you'll maybe get another 10 particles, but that's only gonna be like 6 to 10 energy, right? So it's between like 35 and 40 energy that you're generating. Because her burst cost is 60, then you end up needing 150 to 170 ER. What Venti does in this team is by making sure your burst infuses cryo, you reduce Ganyu's energy cost by 15, which means it's 45. Which means that 35 to 40, you need a lot less ER. You're gonna be able to get away with like 120. You're making your ER requirements so much fucking lower, to the point where you gain more damage from not needing those ER substats than you would from something like Kazuha's passive. And so he's basically just the best choice all around for that team. Obviously, that doesn't mean mandatory. Just because someone's the best choice doesn't mean you need to go for them. Ganyu teams are strong enough in AoE situations that you'll probably be just fine if you use Kazuha or Sucrose instead. If Venti's energy restoration is an advantage that other animal characters don't have, how do you prove that it increases the team's total DPS, and when is that advantage better than other animal characters' advantage? Basically, what Venti's energy restoration does is it reduces the ER requirements on your team. So for example, if you're generating 40 energy for a character that has an 80 cost burst, the ER requirement will be 200%. With Venti, this goes down to 65, so it's a 37.5% less ER that you need, which is almost 7 rolls of energy recharge. 7 rolls of energy recharge is 34% attack percent, 45% crit value, 45% crit damage. Obviously though, it doesn't work exactly like that because artifact RNG comes into play. Maybe your best build that has under 200 still has like 180 because your good artifacts just happen to have ER. But also, maybe your only build that has at least 200 has like 230 because you're forced into an ER sans, right? So basically, it really fucking depends. You'll see the biggest increase in teams that just don't generate a lot of energy. So if the energy generated was like 30 instead of 40, this 37.5 goes to 50. So yeah, at the end of the day, it depends on what team, it depends on how much energy you're generating, and yeah, that's basically what it is. What AR? 55. You don't have a single weapon 90 yet. Okay, I'm not gonna cap. I have never in my life seen a 2-digit crit damage shout. Wait, why is this? Oh my god, why did you refine that? Oh no. Yeah, that's a perfect healer crit rate. Yeah, that's kind of the
Ish. Cũng như Việt Nam, ở nước láng giềng, người anh em phương Bắc của chúng ta, việc xem hai tên là một thứ gì đó rất xa xỉ. Khi mà bất cứ hoạt động sản xuất, phổ biến hay bán những văn hóa phẩm này đều bị cấm, và ai thực hiện chúng sẽ bị vào tù. Vậy nhưng, có cầu thì ắt là có cung. Ở tại quốc gia tỷ dân, chúng vẫn có thể sống vui, sống khỏe, sống kích nhờ sự sáng tạo vô bờ bến của những cái đầu siêu sáng tạo. Và trong số game cực drama ngày hôm nay, xin mời các bạn nghe câu chuyện về cái cách mà game thủ Trung Quốc đã sử dụng kẽ hở trong Steam Workshop để xem hai tên như thế nào anh em nhá. Còn bây giờ, ngồi xuống, ăn miếng nước, uống bánh, chúng ta bắt đầu thôi nào. Là một game thủ, có lẽ tôi không cần phải giới thiệu cho bạn về Steam, cửa hàng bán game lớn nhất trên nền tảng PC. Đến với Steam, các bạn sẽ thấy vô số trò chơi được bán. Có thể nói Steam là một trung tâm thương mại chuyên bán các trò chơi trên mạng. Tuy nhiên, nếu bây giờ bạn lên cửa hàng này vào một game đang được nhiều người chơi nhất, thì bạn sẽ nhận thấy có một cái tên khá đặc biệt, Wallpaper Engine. Ai chà, không lẽ người ta đổi wallpaper nhiều vậy sao? Lạ đây là vì Wallpaper Engine chẳng phải là game, mà chỉ là một phần mềm cho phép bạn hiển thị ảnh động cũng như video làm ảnh nền background trên máy tính mà thôi. Các bạn hãy thử tưởng tượng, khi đang miệt mài sử dụng tài liệu học tập thì bỗng nhiên bố mẹ đi vào. Thay vì bạn nhìn vào cái hình nền mặc định thì có thể bảo rằng con đang ngắm cảnh đẹp cực kỳ. Đấy, các bạn bắt đầu hiểu chức năng của Wallpaper Engine rồi đấy. Đồng ý là các phần mềm này hữu ích đấy, nhưng thú vị và hữu dụng đến nỗi lọt vào top 10 game có nhiều người chơi cùng lúc trên Steam, trên cả những tựa game như Warframe hay Monster Hunter Rise với 85.000 người chơi thì hơi kỳ lạ một tí. Nhìn vào một đánh giá của Wallpaper Engine thì tình trạng cũng tương tự. Đến 98% trong số hơn nửa triệu đánh giá là tích cực, con số mà đa số game đều mơ ước. Vậy thì điều gì đã khiến phần mềm hành động trên PC này đã được thành công đấy? Nếu các bạn để ý, bí mật của Wallpaper Engine nằm ở người dùng Trung Quốc. Nếu để kỹ thì trong số hơn nửa triệu đánh giá đó, có gần 250.000 đánh giá sử dụng ngôn ngữ Trung Quốc. Thậm chí không ít trong số đó là bức hình vì lãnh tụ đáng kính của họ. Đa số những review tiếng Trung này nói về duy nhất một thứ, đấy là phim 2 ten. Hay chính xác hơn là cách mà họ dùng phần mềm Steam và Wallpaper Engine như một nơi để lưu trữ cá nhân, cũng như chia sẻ những thước phim bị cấm. Như nói trên, những trang web 2 ten và rất nhiều dịch vụ khác như Facebook, YouTube bị cấm tại Trung Quốc. Có nghĩa là nếu bạn sống ở Trung Quốc thì bạn không thể truy cập vào chúng một cách dễ dàng. Người dân Trung Quốc chỉ có thể truy cập vào chúng thông qua những dịch vụ VPN với tốc độ hạn chế. Và các bạn biết rồi đấy, xem phim mà cứ giật lát thì ôi thôi. Và đây lúc mà Steam xuất hiện. Vì dùng nhờ đường truyền tốc độ cao và không bị hạn chế của nền tảng này tại Trung Quốc, các đoạn phim 2 ten có thể được chia sẻ một cách cực kỳ dễ dàng, tốc độ siêu ánh sáng, không bị giật lắc. Steam cũng là số ít dịch vụ được phát hành hợp pháp tại Trung Quốc, khi mà Google, YouTube, Facebook đều không được hoạt động chính thức tại đây. Nhìn vào workshop của Wallpaper Engine, bạn sẽ chẳng thấy chúng có gì đặc biệt so với những cái app hình nền khác. Cũng là những hình nền phong cảnh, hình nhân vật trong game, hình gái anime nhưng nhiều hơn. Vì sao lại như thế? Thì dễ hiểu thôi. Wallpaper Engine cho phép người dùng tải lên hình ảnh, video của mình để tự tạo ra wallpaper mang tính chất cá nhân, lại còn cho phép họ chia sẻ với cộng đồng và bạn bè. Thế là theo lẽ dĩ nhiên, người dùng cứ thế tải anh gái anime lên. Ngoài gái anime thì còn một thứ khác cũng được tải lên rất nhiều. Nhân vật chính của video ngày hôm nay, phim 2 ten.
Trong workshop của World Engine, có đến khoảng hơn 7% của 1,6 triệu nội dung tải lên được dán nhãn là dành cho người nhớn. Và nội dung của nó thì không cần phải nói, toàn phim mèo đen. Ở phương Tây, hai tên không phải là thứ gì đó quá to tát, vì nó bình thường quá, không phải là việc phạm pháp đâu. Tuy nhiên, tại một quốc gia như Trung Quốc, khả năng này cực kỳ quý giá. Các bạn thử nghĩ xem, khi website chia sẻ phim bị cấm và những nội dung kiểu này liên tục bị gỡ bỏ, thì nguồn cung của chúng chắc chắn sẽ rất khan hiếm. Chưa hết, việc tải lên hoặc chia sẻ các bộ phim kiểu này sẽ rất dễ khiến người thực hiện rơi vào vòng lao lý. Hồi năm 2016, một người có tên là Wang Xin, CEO của website Kuaibo, đã bị chính phủ Trung Quốc kết án 3 năm rưỡi tù giam vì tội phát tán văn hóa phẩm đồi trụy. Đây không phải là một website bé bé mà không ai biết. Website này cực kỳ phổ biến tại Trung Quốc, thậm chí đã từng chiếm đến 25% lưu lượng video của toàn bộ nước này. Và chỉ vì nó cho phép người dùng chia sẻ các đoạn video với nhau mà trang web này đã bị đánh sập. Với việc không có nguồn chính thức cũng như không phải ai cũng có tiền để dùng VPN, các game thủ Trung Quốc chỉ còn cách tận dụng sự sáng tạo của mình mà thôi. Đúng là trong cái khó lót cái dâm nha. Và đây là lý do vì sao World Engine là cực kỳ phổ biến với game thủ tại Trung Quốc. Theo thống kê, có đến hơn 45% các bài review viết bằng tiếng Trung hoặc đến từ tài khoản có tên tiếng Trung. Tỷ lệ này nhiều hơn rất nhiều so với lượng review bằng tiếng Anh khi nó chỉ chiếm 28%. Dựa vào số liệu của chính Steam công bố, nước Trung Quốc chỉ chiếm 20% lưu lượng của nền tảng. Có nghĩa là người dùng đến từ khu vực Trung Quốc cao gấp đôi bình thường tại World Engine. Không những đâu, mà game thủ Trung Quốc còn là một trong những đối tượng có thời gian sử dụng dài nhất. Theo thống kê của Steam, hãy cùng xem qua một bài đánh giá của họ về phần mềm này anh em nhé. Tôi không nghĩ là phần mềm này là good khi mà có cái hình quảng cáo là một cái xe ô tô. Tuy nhiên giờ đây tôi hiểu rằng nó cực kỳ good bởi vì quảng cáo của nó là một chiếc xe ô tô. Một game thủ Trung Quốc với hơn 900 giờ sử dụng World Engine cho biết. Nếu nhìn vào mục đánh giá bằng tiếng Trung của World Engine, bạn sẽ thấy một điều khá đặc biệt. Đấy là đa phần chúng đều giống nhau. Khoan đã, đây không phải là trường hợp review cũng đạo nhái copy như Tower Fantasy đâu. Ở World Engine, các người dùng Trung Quốc phải đối mặt với tình trạng những văn hóa phẩm của mình bị xóa bỏ. Tài khoản có thể bị ban đến 30 năm nếu vô tình bị một người nào đấy báo cáo. Trước đây, đội ngũ phát triển của World Engine đã từng trả lời phỏng vấn tại Trung Quốc rằng họ biết rõ phần mềm của mình nổi tiếng một phần nhờ vào những người dùng nước này tải phim 2 ten lên đó. Khi đó, họ cho rằng điều này chả có gì sai trái đây cả. Tuy nhiên, dường như dưới sức ép của người dùng, World Engine nó phải nhượng bộ và thực hiện kiểm soát nội dung được tải lên. Chúng tôi và Valve phải kiểm tra những hình nền được tải lên hàng ngày, kể cả cuối tuần, cũng như cấm các nội dung vi phạm. Chỉ bởi vì chúng tôi để sót vài trường hợp, không có nghĩa là chúng tôi không xử lý chúng. Có quá nhiều nội dung được tải lên và chúng tôi phải dựa một phần vào những bài báo cáo của người dùng. Vì vậy, làm ơn hãy báo cáo bất kỳ trường hợp nào bạn phát hiện ra là đã vi phạm luật lệ. Đây chính là lý do hàng loạt những bài đánh giá top đầu bằng tiếng Trung của World Engine đều copy y chang nhau. Chúng là bài văn mẫu được sử dụng để kêu gọi những người khác không report nội dung của họ. Thậm chí là không nhắc đến phần mềm này có những thứ đáng để xem nhằm tránh sự chú ý. Họ chỉ muốn tận hưởng một chút sự tự do còn sót lại của mình mà thôi. Anh em đừng ác thế nha. Người ta đã bảo rồi, muốn thì tìm cách, không muốn thì tìm cớ. Và việc người dùng Internet Trung Quốc sử dụng Steam để xem 2 ten có lẽ là minh chứng rõ ràng nhất cho câu nói này. Một ngày nào đó, khi mà World Engine xóa hết những nền thú vị, họ sẽ tìm ra cách khác để chiều thằng em mà thôi. Còn bạn thì sao? Bạn có phải là một người dùng World Engine hay không? Hãy lại bình luận bên dưới anh em nhé. Còn bây giờ, nếu thấy video này hay và giải trí đừng quên like, share cũng như nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video tiếp theo. Tôi là Hương Minh, xin chào và hẹn gặp lại. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and past. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions. Lại một tháng nữa đã qua đi và như vậy tức là Super Soi Game đã quay trở lại rồi đây. Hôm nay hãy cùng Phê Game quên hết sự đời và lãng phí gần 1 tiếng đồng hồ để đắm chìm vào những sự thật game thú vị và kỳ lạ nhất nhé. Chính trị ở khắp mọi nơi. Grand Theft Auto Vice City, hay chúng ta gọi một cách dân dã là cướp đường phố, là cái tên cực kỳ quen thuộc với game thủ Việt ở cái thời mà quán net vẫn còn thống lĩnh thị trường. Ký ức cùng anh giang hồ áo xanh không biết bơi phá làng phá xóm tổ lái khắp đường phố, hay vọc vạch cheat code súng, cheat code xe chính là tuổi thơ của nhiều anh em phê game đang xem ở đây. Và như bao bom tấn khác của nhà Rockstars thì Vice City cũng có rất nhiều easter egg thú vị mà có thể trong quá trình chơi anh em chưa thấy hoặc là đã thấy rồi nhưng không để ý. Vậy nên hôm nay hãy cùng Phê Game lục tìm lại những quả trứng đó nhé. Bắt đầu bằng những easter egg khá là dễ thấy. Khi bạn dùng súng ngắm lên mặt trăng và bắn nó thì điều này sẽ xảy ra. Mặt trăng sẽ thay đổi kích thước.
Easter egg này cũng tồn tại trong khá nhiều bản GTA, từ GTA 3 cho tới cả GTA San Andreas. Mong là nó không ảnh hưởng đến thủy triều, nếu cả thành phố ngập thì anh Tommy của mình chết mất. Ai cũng biết là Tommy không biết bơi, nhưng nếu như bạn dùng thuyền hoặc là dùng mã cheat seaways để đi xuống biển thì có thể thấy vài cái Easter egg rải rác ở đây. Ở vị trí này, bạn có thể thấy một người đàn ông bị chết đuối với cái chân dường như dính vào xi măng cứng. Đây chính là một phương pháp giết người phổ biến trong giới mafia. Hoặc là khi lặn sâu xuống ở vị trí này thì bạn sẽ thấy những chiếc xe hơi nằm chồng lên nhau, cũng được biết như một cách để phi tang xe sau các vụ cướp ngân hàng, hoặc là cách giấu xác trong các vụ thủ tiêu của mafia và những sát thủ. Tiếp theo, khi bạn đến vị trí này rồi làm theo trình tự, đó là nhảy lên bàn, cầm một khẩu súng RPG, ngắm nó rồi quay mặt vào tường, thì một góc glitch sẽ khiến bạn nhìn ra bức hình sau đây. Trong hình lần lượt là Gorbachev, tổng thống Liên Xô cũ, và Reagan, tổng thống Mỹ. Wow, có vẻ chính trị đã len lỏi đến mọi nơi trong cuộc sống nhỉ, kể cả là video game. Easter egg tiếp theo thì nhẹ nhàng hơn chút. Khi bạn tới vị trí này, bạn sẽ thấy một tòa nhà có đèn bên trong nhà bật theo hình thù khá là lạ. À, đấy chỉ là cây nấm bị lộn ngược thôi mà. Các bạn đang nghĩ gì đấy? Ngoài ra, khi bạn khám phá xung quanh thành phố, bạn sẽ thấy logo của Rockstar nằm rải rác ở khắp mọi nơi. Ở đây, ở đây, ở đây và cả ở đây nữa. Chắc là họ sợ người ta không biết game của mình được ai làm ra hay sao ấy. Câu chuyện của Tommy Vercetti trong Vice City có thể coi là một liên hệ tới bộ phim Scarface do bố già Al Pacino đóng chính, với một bối cảnh khá là tương đồng. Đi tới ngôi nhà này, bạn sẽ tưởng đây là một ngôi nhà bình thường, nhưng ở trong nhà tắm lại có những vết máu ở khắp nơi và một cái cưa máy ở trong bồn tắm, liên hệ tới cảnh phim này. Hey, Antonio. Mira. Watch what happens to your friend. Ngoài ra, tòa nhà mà các bạn đến để xử lý tên Diaz có nội thất khá là giống tòa nhà trong Scarface. Vào tháng 11 năm 2021 mới đây thì Rockstar đã cho ra mắt GTA Trilogy Definitive Edition, nâng cấp đồ họa của các game cũ trong dòng GTA, trong đó có cả Vice City. Phiên bản mới ngoài sự cải tiến về đồ họa cũng như sự thất vọng của game thủ thì cũng có những Easter egg bổ sung hoàn toàn mới, mà cụ thể là thêm liên hệ tới Scarface. Sau khi bạn bắn hạ Diaz bằng khẩu M16 thì sẽ mở khóa được thành tựu này. Sẽ mở khóa được thành tựu này. Bên cạnh đó, bản Remaster cũng bổ sung thêm các liên hệ tới GTA 5 hay San Andreas. Bạn cũng có thể tìm thấy chiếc váy yêu thích của Trevor ở đây nữa. Và đây là một vài poster liên quan tới San Andreas nữa này. Cái bản nâng cấp này nó tai tiếng thật, nhưng mà ít ra nó vẫn có vài chi tiết đủ thú vị ha. Nintendo không tệ đến thế. Chúng ta đã nói về những lần mà Nintendo bộc lộ bộ mặt quỷ dữ tham lam của mình rồi. Nào là đi kiện, nào là đi đánh bằng quyền, nào là quyệt lương, soi game bóc phốt hết. Nhưng cái gì cũng có hai mặt. Và mặc dù hơi khó tin, Nintendo cũng có bộ mặt của một thiên thần. Vào năm 2009, Bayonetta, một sản phẩm của Platinum Games được phát hành bởi Sega, đã ra đời và nhận được rất nhiều đánh giá tích cực. Và vì thế, Sega đã bật đèn xanh cho Platinum thực hiện hậu bản của game, đó là Bayonetta 2. Tuy nhiên, khi dự án này đang được phát triển dở, thì vào năm 2012, Sega thông báo rằng do thị trường video game thay đổi tại Mỹ và châu Âu, nên công ty game đang thất thu một số tiền rất lớn, lên đến 7,1 tỷ yên. Và như thế, Sega quyết định sẽ gọt bỏ nhân sự, chỉ giữ lại những cái tên đảm bảo sẽ làm ra tiền như là Sonic, Total War, Football Manager và Alien. Tức là Bayonetta 2 cũng bị đưa vào danh sách cắt giảm. Platinum giờ đây không có nhà phát hành, không biết phải xoay sở thế nào vì không có đủ kinh phí. Tựa game này đứng trước nguy cơ bị hủy bỏ. Đúng lúc ấy, một thiên thần đã đến, giang tay cứu lấy Bayonetta 2. Thiên thần mang tên Nintendo. Đây là một thương vụ hơi kỳ lạ vì Bayonetta là một con game hơi khiêu gợi một tí thôi. Trong khi Nintendo là ông hoàng của game gia đình, nên nhiều người lo lắng về việc trò chơi sẽ bị censor. Tuy nhiên, sự lo lắng này thực ra lại không cần thiết, tại vì Nintendo lại khá tôn trọng tầm nhìn của series. Akiko Kuroda, một producer của Platinum, đã trao đổi với Nintendo về vấn đề liệu có phải thay đổi hình ảnh của game hay không. Thì Nintendo nói rằng mấy người thích làm gì thì làm. Do vậy, những gì tinh túy nhất của phần game đầu tiên
vẫn được giữ nguyên trong phần 2. Trong quá trình phát triển thì Platinum còn hỏi Nintendo xem họ có cho phép Bayonetta triệu hồi Bowser trong series Mario ra để giết kẻ địch trong game hay không, thì Nintendo cũng đồng ý luôn. Và do đó khi dùng skin của công chúa Peach và công chúa Daisy, chúng ta có thể thấy Bayonetta triệu hồi tay của Bowser để tấn công, đồng thời có cả tiếng gầm của nhân vật này nữa. À và nói về skin, tất cả các skin chủ đề nhân vật của Nintendo dĩ nhiên là phải đưa cho Nintendo duyệt. Chúng ta có công chúa Daisy, công chúa Peach và Samus Aran, trong đó đặc biệt là bộ đồ của Link. Ban đầu thì phòng thiết kế của Platinum sợ rằng nếu như để hở hang quá thì Nintendo sẽ không đồng ý, nên họ đã vẽ một bộ skin khá là kín đáo. Nhưng sau khi đưa cho Nintendo xem thì cái feedback mà họ nhận được là tại sao lại không cho hở ngực tí đi? Và thế là cái skin Link của Bayonetta đã được hở ngực. Và có lẽ là nước đi khó đoán nhất, Nintendo quyết định quảng bá Bayonetta 2 trên tạp chí dành cho người lớn Playboy. Họ đã chụp những bức hình nóng bỏng của người mẫu đoạt giải Playmate of the Month tháng 10 năm 2012, Pamela Horton, trong bộ trang phục bó sát và quyến rũ của Bayonetta. Pamela Horton cũng tình cờ là một game thủ và đã collab với kênh YouTube Smosh Game Alliance một số lần rồi. Đến tháng 9 năm 2014 thì Bayonetta đã thực sự ra mắt và được giới chuyên môn cũng như game thủ đánh giá rất cao, và không có một ai nói bất cứ điều gì về việc game bị mất gốc cả. Cho nên là, có vẻ Nintendo đã làm rất nhiều điều tốt trong việc phát triển của một tựa game không có chất gì của Nintendo cả. Đúng là cái gì cũng có mặt tốt và mặt xấu ha. Thứ quái vật không nên tồn tại. Half-Life là một tựa game bắn súng góc nhìn thứ nhất. Mặc dù chúng ta gọi nó là game hành động sci-fi, nhưng Half-Life cũng ẩn chứa trong đó những chi tiết, những thứ đáng sợ và đen tối mang yếu tố kinh dị. Half-Life 2 Raising the Bar là một cuốn sách miêu tả quá trình phát triển của Half-Life 1 và 2. Trong đó có nhắc đến những con quái vật đã bị cắt mà chỉ cần nhìn thôi là bạn sẽ muốn chạy, chứ không muốn cầm súng đối đầu với nó đâu. Tiêu biểu như cái thứ này. Theo giám đốc nghệ thuật của Valve, Ted Buckman, đội ngũ phát triển muốn cái kinh dị của Half-Life không phải là những con quái vật có móng vuốt răng nanh,